Căn cứ quân sự Bắc Cảnh. Lâm Phong Bắc Cảnh chiến thần. Long Soái, Long Ngũ, thuộc hạ của Lâm Phong. Quân ta đã đánh lui 80 vạn quân liên minh phương Tây, xin chỉ thị có nên truy kích hay không? Toàn quân xuất kích. Người xâm phạm Hoa Hạ, tùy xa tất tru. Đáp lại. Long Soái, Thanh Xà, thuộc hạ của Lâm Phong, đã nhận được tin thê nữ của ngài gặp gian nhân hãm hại, tình cảnh nguy hiểm. Ta vì nước phấn chiến, bảo vệ người dân, lại chẳng thể bảo vệ nổi vợ con mình. Trời cao bất công, ta sẽ lấy máu rửa trời. Toàn bộ chiến cơ của Trường Không đội lập tức khởi động, hộ tống Long Soái hồi quốc. Rõ. Chú đừng móc mắt con có được không? Nĩu Nĩu, con của Lâm Phong. Nĩu Nĩu không có mắt, sẽ không gặp được ba nữa. Giác mạc của cháu đáng giá cả triệu đấy. Sau lưng chú còn nhiều người đang chờ chia tiền. Cháu nói xem, có thể không móc được không? Con xin chú. Nĩu Nĩu ngoan mà. Nĩu Nĩu sẽ giặt đồ và đánh giày cho chú. Ba ơi, ba cứu con với. Đồ con hoang, ngươi lấy đâu ra ba? Tất cả là tại mẹ ngươi, không biết điều, dám từ chối Lưu lão đại chúng ta. Tất cả những điều này đều là do cô ta tự chuốc lấy. Con không phải con hoang, con có ba. Mẹ nói ba là đại anh hùng, sắp tử đến nơi rồi mà còn nằm mơ hão huyền. Lại đây, dừng tay. Nĩu Nĩu, ba xin lỗi, ba đến muộn rồi. Ba là ba của con sao? Hay quá, cuối cùng con cũng được gặp ba rồi. Con biết mà, ba sẽ đến cứu con. Ba là đại anh hùng, con yêu ba nhất. Ngươi là ai? Dám đến đây quậy phá? Chán sống rồi sao? Ta là ba của con bé. Thì ra là tên phế vật nổi tiếng nhà họ Nhiếp. Vân Thành rất nổi tiếng đấy, nhưng mà Lưu lão đại chắc sẽ rất hứng thú với ngươi. Thanh Xà, nơi này giao cho ngươi. Yên tâm đi Long Soái, tôi sẽ khiến hắn hối hận vì đã được sinh ra trên đời này. Năm năm trước, Lâm gia từng rất huy hoàng nhưng đã biến mất nhiều năm rồi. Nhiếp Thiến Tê, vợ của Lâm Phong, hôn lễ với nhà họ Nhiếp chúng ta bị hủy bỏ. Nhiếp Tương Hải, ông của Nhiếp Thiến Tê. Ông nội, hôn sự là do chúng tôi lúc nhỏ, do ông nội và ông nội hắn định ra. Nhà mình không thể không giữ chữ tín. Cháu xem Lâm Phong bây giờ, hắn chỉ là đồ bỏ đi. Trừ khi hắn chịu ở rể nhà họ Nhiếp, tôi đồng ý. Lâm Phong. Không ngờ bọn chúng lại nhanh như vậy truy sát đến nơi đây. Không được, tôi không thể quay lại, nếu không Thiến Tê sẽ gặp nguy hiểm. Xem ra tôi phải rời khỏi Vân Thành một thời gian. Ba ơi, ngày nào Nĩu Nĩu cũng nhớ ba lắm. Ba rốt cuộc khi nào mới về? Nĩu Nĩu, ba hứa với con, sau này sẽ không bao giờ rời xa con nữa. Mẹ con đâu ba? Mẹ bảo con trốn trong tủ. Mẹ bị kẻ xấu bắt đi rồi. Cái gì? Long Soái, tên bốn mắt kia khai rồi. Đây là sao huyệt của
Bằng nhóm buôn bán nội tạng người, phu nhân bị một tên gọi là Lưu lão đại bắt lên phòng tổng thống ở tầng trên cùng, giúp tôi chăm sóc Nĩu Nĩu. Nhiếp Thiến Tê, bây giờ con gái cô đang trong tay ta, cô còn không theo ta sao? Tên khốn nạn, ngươi thả con gái ta ra. Được thôi, chỉ cần cô hầu hạ ta được thoải mái, ta sẽ thả con gái cô ra. Nếu tôi và con gái tôi có mệnh hệ gì, Lâm Phong quay về sẽ không tha cho người đâu. Lâm Phong, tên phế vật đó bỗng dưng biến mất. 5 năm nay biệt vô âm tín, cô thật sự nghĩ hắn ta có thể quay về sao? Lưu lão đại, chỉ cần ông thả con gái tôi ra, tôi làm gì cũng được. Được thôi, vậy cô cởi hết đồ ra, múa một bài cho ta xem. Đừng. Lâm Phong, Thiến Tê, anh về rồi. Người thật sự quay về rồi sao? Được lắm, hôm nay ta sẽ chơi vợ ngươi ngay trước mặt ngươi. Lâm Phong, ngươi dừng tay lại cho ta. Tôi bất chấp tất cả để cứu con gái. Ngươi vừa về đã gây rối cho ta. Rốt cuộc ngươi muốn hại mẹ con chúng tôi đến khi nào? Yên tâm, tôi đã cứu được con gái của chúng ta rồi. Buồn cười quá đi. Thật sự biết chém gió. Ai mà tin. Người đâu? Cho dù ngươi đã cứu được con bé thì có ích gì? Cổ độc trên người con bé sắp phát tác rồi. Ta nhất định sẽ tìm thầy thuốc giỏi nhất chữa trị cho Nĩu Nĩu. Ba hoa cái gì thế hả? Cũng coi thử bản thân mình là loại người gì đi. Lâm Phong, anh rốt cuộc có thôi đi không hả? Nếu con gái tôi có mệnh hệ gì, tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Vợ, ta từng bị kẻ thù truy sát. Để không liên lụy đến nàng và gia đình, ta đành phải lặng lẽ bỏ đi. Giờ ta đã có năng lực đối phó với kẻ thù, bảo vệ nàng và gia đình rồi. Anh thật có tài bịa chuyện. Anh chẳng qua chỉ là một tên ở rể trong nhà chúng tôi thôi, lấy đâu ra kẻ thù? Đại mỹ nhân Nhiếp, Lâm Phong là loại người gì? Trong lòng nàng rõ nhất. Đừng trông cậy vào hắn ta nữa. Về sau cứ theo ta. Anh hãy cứu con gái tôi trước đã rồi hãy nói. Được thôi. Anh dám, cút đi. Vợ, từ nay về sau ta sẽ không để nàng phải chịu bất kỳ bất ức nào nữa. Ta sẽ đem cả thế giới này tặng cho nàng và con gái. Anh ngoài ba hoa khoác lác ra thì có thể làm chút việc gì cho ra hồn không? Tôi phải về nhà, đi tìm nhị bá cứu Nĩu Nĩu. Nhiếp Thiến Tê, muốn gặp cha ta. Nhiếp Phong, anh họ của Nhiếp Thiến Tê thì chui qua hắn ta trước đã. Tiểu Phong, đừng làm loạn nữa. Nĩu Nĩu đang nguy hiểm, tôi phải đi cầu nhị bà giúp nó. Con gái người sống hay không thì có liên quan gì đến tôi? Đều là đồ tiện nhân. Ngươi nói lại lần nữa xem, ai là đồ tiện nhân? Đây chẳng phải Lâm Phong sao? Ngươi vẫn còn sống sao? Qua đây, vừa hay cùng vợ ngươi đến chui háng này. Cậu em vợ, ngứa đòn rồi phải không? Đủ rồi, Lâm Phong. Bao nhiêu năm nay, ngươi có biết tôi và con gái sống như thế nào không? Giờ ngươi trở về, không những không giúp đỡ mà còn liên lụy đến chúng tôi. Ngươi rốt cuộc có lương tâm không hả? Vợ, nàng yên tâm, Nĩu Nĩu cũng là con gái ta. Ta nhất định sẽ cứu con bé. Câm miệng. Ngươi không xứng làm cha của Nĩu Nĩu. Đừng cản trở tôi cứu con gái. Vợ, đừng như vậy. Không như vậy thì con gái biết làm sao? Chẳng lẽ trông cậy vào anh cứu sao? Vợ, xin lỗi. Những năm qua đã để hai mẹ con chịu khổ rồi, nhưng ta vẫn chưa chịu nhận sao? Được rồi, nếu ngươi chịu đi cầu nhị bá, ra mặt mời thần y cứu Nĩu Nĩu, ta sẽ tha thứ cho ngươi. Được, tôi sẽ đi cầu xin ông ấy. Đứng lại. Cửa nhà ta không phải ngươi muốn vào là vào được. Quỳ xuống, chui qua háng ta. Cút. Nhiếp Quốc Đào, nhị bá của Nhiếp Thiến Tê. Lâm Phong, người vẫn còn sống. Nhị bá, tại sao người và Nhiếp Phong đều nghĩ tôi đã mất rồi? Người biến mất 5 năm,
một chút tin tức cũng không có. Ai cũng nghĩ ngươi đã mất rồi. Nhị bá, Nữu Nữu hiện giờ trúng kịch độc, người địa vị xã hội hiển hách. Tôi cầu xin người tìm thần y cứu Nữu Nữu được không? Trùng hợp là ta quen biết tiền chủ nhiệm của bệnh viện số 2 ở Vân Thành này, luận về y thuật không ai giỏi hơn ông ta. Vậy nhị bá, người đi tìm tiền chủ nhiệm cứu Nữu Nữu được không? Nữu Nữu cũng là cháu gái ruột của người mà. Đương nhiên là được, nhưng mà vừa rồi Lâm Phong đã hỗn láo với ta, hắn phải quỳ xuống tạ lỗi với ta. Ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau quỳ xuống tạ lỗi với nhị bá đi, tôi sợ ông ấy không chịu nổi. Ngươi chỉ là một tên ở rể, có gì mà không chịu nổi. Vì Thiến Tê tôi có thể quỳ, nhưng ông hãy nghĩ cho kỹ. Thật sự muốn tôi quỳ xuống sao? Nói nhảm, có gì mà không dám. Ngươi thật sự coi mình là cái thá gì vậy? Lâm Phong, ta vì con gái ngay cả mạng sống cũng có thể vứt bỏ. Bây giờ bảo ngươi vì con gái mà quỳ xuống, ngươi cũng không chịu sao? Được, tôi quỳ. Vì vợ và con gái yêu, tôi nguyện quỳ xuống. Nhưng chuyện hôm nay vẫn chưa xong đâu. Ngươi đã quỳ xuống rồi thì cũng chỉ mạnh miệng được thôi. Được rồi, bác sĩ thì tôi có thể mời giúp, nhưng người ta có chịu chữa trị hay không thì tôi không dám đảm bảo. Anh Nhiếp, nếu không phải ông tự mình gọi điện, tôi sẽ không đến khám đâu. Tiền chủ nhiệm, vất vả rồi, mời ngồi. Tiền chủ nhiệm, lần này mời ông đến là để ông xem qua, không có ý gì khác. Chữa hay không hoàn toàn tùy tâm ý của ông. Được, bệnh nhân ở đâu? Chính là cô bé này, nó là con gái của tên ở rể nhà chúng tôi. Cái gì? Ta đường đường là một chủ nhiệm y sư của bệnh viện số 2 mà các người lại bảo ta chữa bệnh cho con gái của thằng ở rể, coi ta là cái thá gì? Tiền chủ nhiệm, tôi xin ông cứu con gái tôi. Phí khám bệnh một lần của tôi rất đắt đó. Nhị bá, tôi xin ông ứng trước cho tôi đi. Sau này tôi làm trâu làm ngựa, tôi nhất định sẽ trả lại cho ông. Ngươi lấy gì mà trả? Ngươi có cái gì chứ? Mấy năm nay nếu không phải ta cứu giúp các người thì mẹ con các người đã mất mạng rồi. Nhị bá, chỉ cần ông chịu bỏ tiền cứu Nữu Nữu, cổ phần của ba tôi không cần nữa. Tôi chỉ cần con gái tôi xin ông đó. Được, đây chính là người nói đó. Tiền chủ nhiệm, vậy thì làm phiền ông xem cho con bé. Chi phí khám bệnh hôm nay của ông tôi bao hết. Được. Chúng độc quá sâu rồi, không cứu được nữa. Mau chuẩn bị hậu sự đi. Vợ, đừng lo, tôi đã gọi Long Thập Nhị đến rồi. Con gái chúng ta sẽ không sao đâu. Ngươi có biết Long Thập Nhị là ai không? Cô ấy là y thần Bắc Cảnh. Cô ấy chỉ nghe theo mệnh lệnh của chiến thần Bắc Cảnh. Ngươi là cái thá gì mà có thể mời được Long Thập Nhị? Tiền chủ nhiệm, cái thằng ở rể nhà chúng tôi chỉ giỏi khoác lác thôi, ông đừng để ý đến hắn, thật hay giả lát nữa sẽ rõ. Lâm Phong, ngươi đừng mơ tưởng nữa. Tiền chủ nhiệm nói con ngươi không cứu được thì nó chắc chắn là không cứu được rồi. Cút đi, đừng mất trong nhà chúng tôi. Xúi quẩy, đi rồi thì đừng quay lại nữa. Nhà họ Nhiếp chúng tôi không có chút quan hệ nào với ngươi. Lâm Phong, anh làm tôi thất vọng quá. Là một người đàn ông, anh không lo cho gia đình cũng được, anh không quan tâm vợ cũng được, sao đến cả cứu con gái mình mà anh cũng không làm được vậy? Vợ, đừng lo, Long Thập Nhị sắp đến rồi. Anh nói hết chưa? Anh trông con gái đi, tôi đi tìm bác sĩ khác. Lâm Phong, chỗ dựa tinh thần duy nhất của ngươi chắc là khoác lác rồi nhỉ? Ngươi không khoác lác không sống nổi sao? Thật đáng buồn và nhục nhã. Tôi thật sự sợ lát nữa hắn ta nói mình là chiến thần Bắc Cảnh. Mắc cười quá đi. Nếu ngươi mà mời được Long Thập Nhị, ta gọi ngươi bằng cụ cũng được. Long Thập Nhị tới. Thật sự là Long Thập Nhị. Trời ơi, sao có thể? Sao có thể xuất hiện ở đây? Chẳng lẽ thật sự là do Lâm Phong gọi tới? Không thể nào. Lâm Phong chỉ là một tên ở rể, một tên phế vật. Tôi biết rồi.
Long thập nhị thần y nhất định là tới tìm Tiền y sinh, bởi vì trong số những người chúng ta ở đây chỉ có Tiền y sinh là xứng đáng nhất. Chắc chắn là vậy, nếu không thì chẳng có lý nào cả. Vậy thì xin chúc mừng Tiền chủ nhiệm, Long thập nhị thần y tìm ngài, chắc chắn là chuyện tốt. Mau đi nghênh đón. Long thập nhị thần y, xin chào ngài. Cút. Long soái, mau cứu con gái tôi. Vâng. Chuyện gì thế này? Tôi cũng không biết nữa. Sao thần y lại nghe lời Lâm Phong chứ? Tôi biết rồi. Thằng nhãi Lâm Phong đó giỏi lừa người nhất. Đúng, nhất định là thằng nhãi Lâm Phong đó đã dùng thủ đoạn đê tiện gì đó để lừa gạt Long thần y. Tiền chủ nhiệm, mau đi nhắc nhở thần y. Thần y, câm miệng. Trong khi thần y trị liệu, không được quấy rầy. Tiền chủ nhiệm phải không? Tôi nhớ ông vừa nói, nếu tôi có thể gọi Long thập nhị tới, ông sẽ gọi tôi là gì? Hắn ta cũng lên tiếng rồi kìa, hắn ta dám quấy rầy Long thập nhị thần y, đánh hắn ta. Láo xược. Ngươi là cái thá gì, dám so sánh với Long soái chúng ta? Long soái, tiểu thư trúng kịch độc, cần nơi yên tĩnh để trị liệu. Chuyện gì thế này? Lâm Phong rất soái sao? Tại sao ai cũng gọi hắn ta là Long soái? Kệ hắn ta đi. Bây giờ quan trọng là nhân dịp đại thọ thứ 80 của ông nội, để Nhiếp Thiến Tê gả vào Tề gia. Nếu Nhiếp gia chúng ta có thể kết thông gia với Tề gia, nhất định sẽ phất lên như diều gặp gió. Đúng vậy. Ngươi lập tức đi mời Tề Văn Lạc tới bàn bạc. Lâm Phong, trước mặt công tử Tề gia, xem ngươi còn vênh váo được nữa không? Long soái, cổ độc trên người tiểu thư đã được giải, nghỉ ngơi vài ngày là có thể hồi phục. Cổ độc là kẻ nào đã hạ độc con gái ta? Là do Tề gia Vân Thành gây ra. Tề gia, được, món nợ năm xưa cũng nên tính toán lại rồi. Long soái, phu nhân gọi điện. Lâm Phong, tôi đã tìm nhiều bệnh viện lắm rồi, đều không mời được bác sĩ. Con gái giờ sao rồi? Vợ, con gái không sao rồi, nàng về đi. Không khoác lác thì không được hả? Chàng mau đến khách sạn Quân Duyệt, nhị bá đang ở đó khoản đại khách quý, chúng ta lại đi cầu xin nhị bá cứu níu níu. Long soái, phu nhân hình như hiểu lầm ngài rất sâu, có cần thuộc hạ ra mặt không? Không, chuyện riêng của ta, các ngươi đừng nhúng tay vào. Là ta có lỗi với hai mẹ con nàng ấy, sau này ta sẽ thật lòng đối đãi, tận tâm tận lực, tin rằng sẽ có một ngày sẽ nhận được sự cảm thông chân thành của nàng ấy. Lâm Phong, nhị bá đang ở trong khoản đại khách, lát nữa vào trong rồi, ngươi cứ ít nói thôi. Được, tôi sẽ cố gắng không nói. Đứng lại. Nhiếp tiểu thư có thể vào, ngươi không được vào. Lâm Phong là chồng tôi, tại sao không được vào? Thiếu gia Nhiếp Phong có dặn, Lâm Phong cùng Cờ Hó không được vào. Tên Nhiếp Phong này thật là hồ đồ, ngươi đợi ta một chút, ta qua dạy dỗ nó. Không cần đâu. Lâm Phong, thằng nhãi này sao lại ở đây? Cút ra ngoài cho ta ngay. Nhiếp Phong, sao lại nói chuyện với Lâm Phong như thế? Dù sao hắn cũng là anh rể ngươi. Sắp không phải rồi, hôm nay hắn sẽ bị đuổi khỏi Nhiếp gia, lang thang đầu đường xó chợ như chó hoang, không còn được ăn cơm chùa nhà ta nữa. Các ngươi lại giở trò gì nữa đây? Muốn biết không? Phong ca ban cho ngươi đấy, uống đi. Thằng danh không biết lớn nhỏ, vô lễ với bề trên, hôm nay để ngươi nhận mặt anh rể trước. Lâm Phong, ngươi muốn ngủm hả? Ngươi dám đối xử với ta như vậy? Tôi thấy không có vấn đề gì cả. Anh rể tính rượu ngươi là chuyện đương nhiên. Sắp ngủm đến nơi rồi, còn cứng miệng như vậy, hôm nay ta sẽ cho các người biết tay. Thiến Tê, nàng đến rồi. Vị này là Tề Văn Lạc, Tề công tử. Nàng đã gặp rồi, mau đến chào hỏi đi. Tề Văn Lạc, ngươi đừng mơ tưởng nữa, chúng ta không thể nào. Ta hôm nay đến đây, Tôn Lập Mai, mẹ của Nhiếp Thiến Tê, là để tìm nhị bá. Nhiếp Thiến Tê, ngươi còn giả vờ gì nữa? Mẹ ngươi đã nhận của ta 100 vạn lễ vật, ngươi nghĩ ngươi có thể chạy thoát khỏi lòng bàn tay ta sao? Thiến Tê, đi theo Tề công tử, ăn sung mặc sướng, chẳng phải hơn cái thằng Lâm Phong trăm lần sao? Mẹ, con gái con đã 5 tuổi rồi.
Hơn nữa giờ Lâm Phong cũng đã quay về, sao con có thể gả cho người khác được? Các người muốn đem vợ tôi gả cho người khác, có hỏi ý kiến tôi chưa? Lâm Phong, tên phế vật nhà ngươi lại còn dám quay về, làm gì? Muốn tiếp tục hại chúng ta sao? Sao ngươi chưa ngủ đi hả? Mẹ, lần trước con rời đi là bất đắc dĩ, lần này trở về sẽ báo đáp mẹ. Báo đáp cái rắm? Ngươi bây giờ ly hôn với Nhiếp Thiến Tê chính là báo đáp lớn nhất đối với ta. Tôi sẽ không ly hôn với Thiến Tê. Chúng tôi sẽ yêu thương nhau, đầu bạc răng long, không ai có thể chia rẽ chúng tôi. Ngươi là cái thá gì? Đến lượt ngươi lên tiếng hả? Con gái, mẹ hỏi con chọn Lâm Phong này hay chọn mẹ, chọn gia tộc? Phải đó, Thiến Tê tỷ, dù tỷ không nghĩ cho chúng tôi, cũng phải nghĩ cho Tề công tử chứ. So với Tề công tử, Lâm Phong, hắn ta còn chẳng có tư cách xách dép cho người ta nữa. Cháu gái, cháu còn muốn cứu con gái cháu không hả? Cháu phải suy nghĩ cho kỹ đấy. Mỹ nữ Nhiếp, tôi thật không hiểu cô còn do dự cái gì nữa. Tề gia tôi dù không phải thủ phủ Vân Thành thì cũng là hào môn đứng đầu. Thằng họ Lâm này có cái gì? Các người muốn tôi có cái gì? Ngươi có cái gì? Một thằng ở rề ăn bám nhà ta. Ai cho ngươi cái gan dám nói chuyện như vậy? Họ Lâm kia, ngươi không có chút liêm sỉ nào sao? Mấy năm nay nếu không phải chị ta che chở cho ngươi, ai thèm coi ngươi ra gì? Lâm Phong, ngươi vừa không tiền vừa bất tài, lại không có việc làm, ngươi xứng với con gái ta sao? Không phải ta bắt nạt ngươi đâu. Nếu ngươi thật sự có thể giống như Tề công tử, đem sính lễ 1 triệu đến cho ta, ta cũng sẽ không đuổi ngươi đi. 1 triệu mà mẹ nói? Đúng là ta nói. Ngươi không biết, còn thật sự tưởng hắn có thể lấy ra được 1 triệu. Không thành vấn đề, ta sẽ sai người đem 1 triệu đến. Lâm Phong ơi Lâm Phong, đúng là nhân tài, cái này cũng dám khoác lác. Hắn điên rồi, hắn lại ảo tưởng có người cho hắn đem đến 1 triệu. Hết thuốc chữa, mau đuổi người này đi cho ta, đừng để làm lỡ đại sự của Tề công tử và con gái ta. Nếu ngươi thật sự có thể lấy ra 1 triệu, ta gọi ngươi bằng cha cũng được. Lâm Phong, ngươi hãy về nhà trước đi, vợ nàng tin ta. Xin hỏi ai là Tôn Lập Mai nữ sĩ? Là tôi. Có chuyện gì? Thủ phủ Vân Thành, Lý Thiên Hạo tiên sinh đến bái phỏng, mau ra nghênh đón. Thủ phủ Vân Thành, Lý Thiên Hạo đến bái phỏng tôi, nhưng tôi không quen biết ông ta. Nhất định là Lý thúc thúc nghe nói tôi sắp cưới Nhiếp Thiến Tê nên đến chúc mừng. Đúng, cái này tôi nhớ, Tề gia và Lý gia là bạn cũ. Vừa rồi ngươi cũng nói ngươi gọi Lý Thiên Hạo là thúc thúc, chắc chắn là để mặt Tề công tử mới đến đây. Chúng tôi đều không quen biết Lý tiên sinh, chỉ có Tề công tử thôi. Tề công tử, sau này ngài chính là đại ca của tôi đi theo ngài. Các ngươi còn do dự gì nữa? Chắc chắn là hiền tế của ta, Tề Văn Lạc, chắc chắn không phải tên phế vật Lâm Phong kia. Nhanh, chúng ta mau xuống cùng nhau nghênh đón Lý tiên sinh, nhanh lên. Nhanh. Xong rồi. Nếu Tề Văn Lạc lợi dụng Lý Thiên Hạo để uy hiếp mẹ và nhị bá, vậy chuyện này thật sự không cứu vãn nổi nữa rồi. Vợ, đừng lo lắng, ngươi im miệng. Tuy ngươi không lo lắng gia đình, cũng chẳng có bản lĩnh gì, nhưng dù sao ngươi cũng là người đàn ông đầu tiên của ta, cũng là duy nhất. Không đến đường cùng, ta cũng sẽ không rời bỏ ngươi. Vợ, nàng thật tốt, nhưng con gái thì sao? Bây giờ tất cả danh y đều bó tay. Ta nghĩ tới nghĩ lui, cũng chỉ có thể dựa vào quan hệ của Tề gia để tìm bác sĩ giỏi hơn. Lâm Phong, chó tốt không cản đường, cút. Hắn ta chính là Lâm Phong, Lý tiên sinh. Vị này là tên ở rể nhà tôi, là một tên phế vật. Ngài đừng để ý đến hắn, tên ở rể. Đúng vậy, Lý tổng, đừng bận tâm đến hắn. Địa vị của hắn trong nhà chúng tôi còn không bằng một con cờ hó giữa cửa. Lý thúc thúc, bọn họ nói đúng đấy. Tên phế vật Lâm Phong này, ngay cả vợ mình cũng không bảo vệ được, sắp bị tôi cưới rồi. Câm miệng. Nếu ngươi còn dám nói nhăng nói cuội, hai nhà chúng ta sẽ đoạn tuyệt quan hệ. Lý tiên sinh, chẳng lẽ lần này ngài đến đây không phải vì Tề công tử sao? Các ngươi cứ tự tìm đường ngủ đi, tự làm tự chịu. Lý tiên sinh, tôi là Tôn Lập Mai. Nghe nhân viên nói, lần này ngài đến tìm tôi, Tôn Lập Mai nữ sĩ. Thế này, tôi được giao nhiệm vụ đến đưa cho cô 1 triệu. Xin cô nhất định phải nhận lấy, nếu không tôi về không thể nào báo cáo được. Thật sự đưa đến 1 triệu,
Hơn nữa, lại còn là Vân Thành thủ phủ, Lý Thiên Hạo tự mình đưa đến. Lý thúc thúc, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ngài quen biết tên họ Lâm này sao? Lâm tiên sinh, người hạ lệnh cho tôi, nhờ tôi gửi lời vấn an đến ngài. Ta biết rồi, người có thể về. Lâm Phong, ngươi bày trò quỷ quái gì vậy? Lý tiên sinh, tại sao lại đưa tiền cho ngươi? Tôi nhớ anh vừa mới nói, nếu có người đưa tiền đến, anh sẽ gọi tôi là cha. Vậy anh dám để tôi gọi như vậy không? Tôi thật sự không dám để anh gọi như vậy, bởi vì tôi thật sự không muốn có đứa con bất hiếu như anh. Lâm Phong, tôi mặc kệ ngươi dùng thủ đoạn gì mà che mắt được Lý Thiên Hạo, nhưng cái nhà này vẫn chưa đến lượt ngươi làm can. Ngươi đã nhắc nhở tôi, sau này cái nhà này cũng nên đổi người làm chủ. Chẳng lẽ người đó là ngươi sao? Năm đó cha của Thiến Tê ngoài ý muốn qua đời, ngươi mới kế nhiệm chức gia chủ, bây giờ cũng nên trả lại cho cô ấy rồi chứ. Lâm Phong, ngươi muốn ngủ? Lâm Phong, ngươi đừng có nói nhăng nói cuội ở đây. Ngươi muốn hai mẹ con chúng tôi ngủ sao? Lâm Phong, ta sẽ để ngươi sống mà trở về để nhắn lại với Tề Trường Đạo một câu. Câu gì? Chuẩn bị hậu sự đi. Lâm Phong, đừng tưởng leo lên được Lý Thiên Hạo là có thể ở Vân Thành muốn làm gì thì làm. Một Lý Thiên Hạo chưa đủ, vậy thêm cả Triệu Đông Lai thì sao? Lâm Phong, tôi thật sự phục anh rồi. Thanh Thành thủ phủ, Triệu Đông Lai lão nhân gia, ngươi cũng dám đem ra mà nói dối sao? Lão gia cũng phải, kẻ có thân phận như các ngươi e rằng cũng chẳng có tư cách gặp Triệu Đông Lai. Lâm Phong, ta thật hối hận khi dẫn người đến đây. Sao ngươi khoác lác mà mặt mũi chẳng đổi sắc vậy? Vợ, sao nàng không tin ta? Làm sao ta tin ngươi được? Ta cảnh cáo ngươi, không được nhắc lại chuyện của cha ta nữa. Ngươi có biết nhị bá tàn nhẫn đến mức nào không? Làm như vậy sẽ liên lụy đến Nữu Nữu. Vợ yên tâm, có ta ở đây sẽ không có chuyện gì đâu. Đủ rồi. Triệu Đông Lai, danh y Lý Thiên Hạo, ta hoàn toàn không tin. Thanh xà, lòng mũ hiện đang ở đâu? Lòng mũ đã trà trộn vào Tề gia, tâm tình ta đang không tốt. Đi. Cha, thằng nhãi họ Lâm kia cư nhiên dám bảo ngươi chuẩn bị hậu sự, ta sẽ dẫn người đi diệt hắn ngay. Lâm Phong, hắn vẫn chưa ngủ. Vừa hay, đợi ta bắt được hắn, sẽ đưa hắn đến Động Sát môn lĩnh thưởng. Cha quen thằng nhãi đó sao? Nói nhảm. Con nghĩ cha thật sự cho phép con cưới một đứa đàn bà đã có chồng còn dắt theo con nhỏ vào cửa nhà ta sao? Chuyện của con và Nhiếp Thiến Tê cũng là do một tay cha sắp đặt, giờ không cần phiền phức như vậy nữa. Trước tiên hãy bắt con nhỏ Nữu Nữu kia đưa đến Độc Sát môn. Vậy còn Nhiếp Thiến Tê, tùy ý. Độc Sát môn chỉ cần con nhỏ đó thôi. Lão gia, cao thủ đứng đầu Quyền Anh đường phố đã được mời đến rồi. Dám hỏi xưng hô thế nào? Long Mũ. Lâm Phong, ta còn tưởng ngươi với lão cha của ngươi tìm chỗ nào đó trốn, sống chui sống lủi, không ngờ hôm nay ngươi lại tự chui đầu vào lưới. Cái gì? Ngươi nói cha mẹ ta vẫn còn sống sao? Nghĩ cái gì vậy? Ngươi từ nhỏ đã lang thang đầu đường xó chợ ở Vân Thành, cho đến 5 năm trước Nhiếp gia mới nhận ngươi làm con rể. Nếu cha mẹ ngươi còn sống, sao có thể không quan tâm đến ngươi chứ? Họ ngủ như thế nào? Muốn biết hả? Quỳ xuống cầu xin ta đi. Long Soái, lại này, là lại cha mẹ ta, đáng lạy. Thằng nhãi nhà ngươi từ đâu mà kiếm được con nha hoàn này vậy? Nhìn cũng được đấy chứ. Lần này đã đến đây rồi thì đừng hòng rời đi. Hãy nói về chuyện của cha mẹ ta trước đã. Nếu ngươi rất muốn biết, hôm nay ta sẽ nói cho ngươi biết. Cha mẹ ngươi là do ta sát hại. Cái gì? Tại sao? Ngươi muốn biết hả? Thì xuống suối vàng mà hỏi cha mẹ ngươi đi. Người đâu? Ra tay. Con bé này giữ lại cho ta. Thằng nhãi nhà họ Lâm đưa thẳng đến Độc Sát môn. Câu hỏi cuối cùng, tại sao lại hạ độc con gái tôi? Giỏi lắm, chuyện này mà ngươi cũng biết. Hèn chi mấy hôm nay ta liên lạc không được với Lưu lão đại. Trả lời ta, thằng oát con nhà họ Lâm, đừng tưởng kiếm được con nhỏ biết đánh là có thể ở đây ra oai với ta. Lão tử còn có chiêu đấy. Long Mũ, ra đây, cho chúng nó sáng mắt ra, ngươi lợi hại cỡ nào.
Sợ chưa? Nói cho các người biết, đây chính là cao thủ đứng đầu quyền anh đường phố. Long Ngũ, xử thằng nhãi họ Lâm đó đi. Con bé kia thì bắt sống. Tiểu Ngũ, bái kiến Long soái. Đứng dậy đi. Có điều tra được gì không? Bẩm Long soái, thuộc hạ điều tra được Tề Trường Đạo cấu kết với Độc Sát Môn, chuyện hạ độc tiểu thư cũng là do Độc Sát Môn phái người làm. Khoan đã, chuyện gì thế này? Sao ngươi lại quỳ lại hắn? Dám vô lễ với Long soái, hôm nay ngươi ngủ chắc rồi. Độc Sát Môn, lũ yêu ma quỷ quái gì đó, ta phải đích thân đến gặp chúng. Long soái, hắn rõ ràng là Lâm Phong. Sao mọi người đều gọi hắn là Long soái? Ngươi nghe cho rõ đây, Long soái chính là Lâm Phong, chiến thần Bắc Cảnh, thống lĩnh 50 vạn thiết kỵ biên cương, trải qua hàng ngàn trận chiến, chưa từng bại trận. Chúng tôi đều là thuộc hạ của ngài ấy. Ngươi chính là chiến thần Bắc Cảnh trong truyền thuyết. Sự ra đi của cha mẹ tôi sẽ tiếp tục điều tra, tìm ra tất cả hung thủ. Nhưng hôm nay, ngươi phải ngủm. Long Ngũ, ngươi đi xử lý đi, dù sao đây cũng không phải biên giới. Vâng, thuộc hạ rõ. Long soái, Triệu Đông Lai gọi. Long soái, thuộc hạ đang ở nước ngoài, không thể kịp thời quay về Vân Thành, xin hãy trách phạt. Không sao, chuyện chém sát hại cũng không cần đến ngươi. Thuộc hạ 3 ngày sau sẽ về Vân Thành. Đến lúc đó sẽ mời toàn bộ danh sĩ trong thành tổ chức một buổi tiệc đón gió cho Long soái tẩy chân. 3 ngày sau, ngày đó đúng là ngày tôi và Thiến Tê ở bên nhau. Năm đó chúng tôi không có gì cả, ngay cả hôn lễ cũng chưa tổ chức. Bây giờ nên bù đắp cho nàng ấy rồi. Thuộc hạ hiểu rồi. Thuộc hạ nhất định sẽ làm buổi tiệc đón gió, trở thành một hôn lễ long trọng, chấn động toàn thế giới. Lâm Phong, chiều nay là tiệc mừng thọ ông nội, ngươi nhớ mua quà đến tham dự, nếu không họ lại nói ngươi đấy. Được. Nhưng mà con gái chúng ta thì sao, nó vẫn ổn chứ? Nĩu Nĩu ở nhà, có mẹ ở cùng, không sao đâu. Chúng ta ở đây, chỉ cần chào hỏi một chút rồi về. Được, tôi đến ngay. Long soái, có một củ nhân sâm ngàn năm, không biết có thể làm quà mừng thọ được không? Được. Ta từng bị người ám hại, may nhờ Nhiếp Thiến Tề kịp thời cứu ta. Đó cũng là lý do ta ở rể nhà họ Nhiếp và nhẫn nhịn người nhà họ Nhiếp. Long soái thật đại nghĩa. Ông nội, đây là nhân sâm 100 năm, cháu mua bằng giá rất cao. Ông hãy hầm canh uống nhé, chắc chắn sẽ khỏe mạnh hơn nhiều, trẻ lại như xưa. Tốt, vẫn là cháu trai ta thương ta nhất. Biết ông nội thích nhất những thứ bổ dưỡng trường thọ. Ông nội, ông không biết đâu, dạo này Nhiếp Thiến Tề ấy, cô ta suốt ngày không đi làm, cũng chẳng thấy mặt mũi đâu. Doanh thu của công ty chúng ta ngày càng giảm sút. Ta cũng nghe người ta nói rồi, dạo này cô ta bận chăm sóc con hoang kia, nó căn bản không quan tâm đến chuyện công ty. Ba, không thể tiếp tục như vậy được. Ba nói một câu đi, lập tức cách chức Nhiếp Thiến Tê khỏi vị trí tổng giám đốc, để Nhiếp Phong lên. Đúng vậy ông nội, Nhiếp Thiến Tê chỉ là một người phụ nữ, năng lực vốn đã không bằng cháu. Bây giờ công ty lại có thêm Lâm Phong, công ty chúng ta sau này e rằng sẽ rơi vào tay người ngoài. Hắn dám? Lâm Phong đâu? Sao ngay cả tiệc mừng thọ của ta cũng không thèm tham dự? Ông nội, xin lỗi, xe máy điện của Lâm Phong chạy chậm quá, chúng tôi đến muộn. Xe máy điện? Người sống kiểu gì mà thảm hại vậy? Thật mất mặt gia tộc họ Nhiếp chúng ta. Chúng ta ít nhất cũng phải là Mercedes hay BMW chứ. Ngươi đi cái xe điện cùi bắp, đến cái ô tô cũng không có. Ngươi có tư cách gì mà tham dự tiệc mừng thọ hôm nay? Ông nội, đây là chút quà cháu chuẩn bị cho ông, kính mời ông nhận cho. Nhìn là biết không phải thứ gì tốt rồi. Ngươi không phải là lượm từ cái thùng rác nào đấy chứ? Đây là nhân sâm ngàn năm, ông nội dùng xong ít nhất cũng tăng thêm 10 năm tuổi thọ. Lâm Phong ơi Lâm Phong, cái tật xấu của ngươi mãi không sửa được. Lần trước không biết làm sao mà qua mặt được Lý Thiên Hạo, chúng ta không truy cứu. Lần này lại muốn lấy củ nhân sâm giả này lừa ông nội. Ta là người đầu tiên không đồng ý. Lâm Phong, ta bảo ngươi mua ít quà cáp tử tế cho ông nội, sao ngươi không biết điều như vậy? Mấy người chưa nhìn kỹ, làm sao biết củ nhân sâm của tôi là giả? Còn cần phải xem sao? Nhân sâm ngàn năm này là bảo vật vô giá,
Ngươi có tiền không? Hơn nữa, có tiền cũng chưa chắc mua được. Nào, để chúng ta xem thử. Lâm Phong này có phải nhét cái cành cây gì vào không? Xem nào. Đây chính là cái gọi là nhân sâm ngàn năm của Lâm Phong. Nhân sâm gì đây? Ta đào đại một cái rễ cây cũng còn đẹp hơn cái này. Lâm Phong, đồ bất hiếu. Ngươi muốn trọng tức ta hả? Ông nội, ông đừng giận. Lâm Phong, anh ấy vốn là người như vậy. Ông mà tức giận hại sức khỏe thì không đáng đâu. Vừa rồi ta còn thấy tội nghiệp cho ngươi, cha ngươi mất sớm. Ta không muốn cách chức chủ tịch của ngươi. Giờ xem ra, hai người các ngươi thật là vô phương cứu chữa. Ông nội, câm miệng. Từ hôm nay trở đi, cách chức chủ tịch của Nhiếp Thiến Tê do Nhiếp Phong đảm nhiệm. Ông nội vạn tuế. Lâm Phong, tôi bị anh hại rồi. Cô bị cách chức cũng chưa chắc là chuyện xấu. Bản thân anh không có năng lực thì thôi, giờ đầu óc anh cũng hỏng rồi sao? Hà Khải Toàn cùng con trai Hà Tranh đến chúc thọ. Hà Khải Toàn là gia chủ của một trong những gia tộc giàu có nhất Vân Thành, vậy mà đích thân đến chúc thọ cha. Nhà họ Nhiếp chúng ta sắp phất lên rồi. Mong chờ quá. Không biết ông ấy sẽ tặng ông nội món quà gì. Dù tặng gì cũng hơn cái thứ rác rưởi của người nào đó tặng. Là ai vứt báu vật lung tung thế này? Thật là phung phí của trời. Hà Tổng, đại giá Quang Lâm, hoan nghênh. Xin chào. Hôm nay tôi dẫn Hà Tranh đến chúc thọ lão gia. Nhưng mà tôi muốn nói là nhà họ Nhiếp các người chẳng lẽ xa hoa đến mức độ này sao? Cả bảo vật thế này cũng nỡ vứt đi. Đây là vật gì chứ? Chẳng lẽ Hà Tổng biết? Hà Thúc, đây là lễ vật của thằng ở rể nhà tôi mang đến. Chắc chỉ là thứ rác rưởi nhặt được thôi. Nhóc con này thật là không có mắt nhìn. Đây là nhân sâm ngàn năm đấy, Hà gia chủ. Củ nhân sâm trên tay ông rõ ràng là không bằng củ này. Ông già này, ngay cả lời tôi cũng không tin nữa sao? Không phải, chỉ là hơi bất ngờ thôi. Nhiếp ông nội, ba cháu cũng có chuẩn bị cho ông một củ nhân sâm. Xem thế nào. Tốt. Nhân sâm của Hà Tổng tặng dĩ nhiên là hàng thượng hạng. Lão thân tất nhiên là tin tưởng. Vậy thì ông so sánh hai củ này xem sao. Cái này sao nó lại tròn trịa và sáng bóng hơn cả củ của Hà Tổng vậy? Giờ thì ông tin rồi chứ? Lâm Phong, chẳng lẽ đây thật sự là nhân sâm ngàn năm sao? Vợ, anh sẽ không lừa gạt em đâu. Hà gia chủ, đường xa vất vả rồi. Mời ngồi. Được. Mỹ nhân, em đẹp quá. Trước đây ở thành phố, sao tôi chưa từng gặp em nhỉ? Vị công tử này, sao anh lại nói chuyện như vậy? Tôi nói chuyện thế nào? Được, tôi nói thẳng luôn. Tôi đối với em là nhất kiến trung tình. Từ nay về sau em hãy theo tôi. Tôi đảm bảo em sẽ được ăn sung mặc sướng. Vô lễ. Muốn sống không? Nhiếp Thiến Tê là vợ tôi, cô ấy là vợ anh. Tôi thích vợ người khác. Ngươi chán sống. Đừng. Tôi đồng ý. Chị tôi mà được gả cho Hà công tử thì nhà chúng tôi coi như là leo lên cành cao rồi. Không tệ. Chuyện này có thể suy nghĩ. Thật ra thì cháu gái tôi mấy năm nay sống rất khổ cực. Nếu được gả vào nhà họ Hà các ông, coi như là nó hưởng phúc rồi. Ông nội, nhị bá, sao hai người lại làm thế? Con trai tôi để ý con gái nhà họ Nhiếp các ông, cũng coi như là các ông trèo cao đấy. Ai bảo tôi chiều nó chứ? Tuy nhiên, nếu các ông muốn Nhiếp Thiến Tê gả vào nhà họ Hà chúng tôi, thì củ nhân sâm ngàn năm này phải tặng cho tôi.
Không vấn đề, vậy tặng cho Hà tổng. Coi như của hồi môn của Thiến Tê. Hà tổng thích, cứ việc lấy đi. Sảng khoái. Vậy chuyện này cứ quyết định như thế. Hình như các người quên một chuyện. Củ nhân sâm ngàn năm là của tôi. Người phụ nữ này cũng là của tôi. Hỗn xược. Lâm Phong, chuyện này liên quan đến cơ hội. Vất lên như diều gặp gió của nhà họ Nhiếp chúng ta. Cậu đừng có phá rối, tin tôi đuổi cậu ra ngoài không? Đồ vô dụng nhà cậu. Củ nhân sâm ngàn năm này là tôi mang đến, định tặng cho ông, chứ tuyệt đối không phải để cho các người nịnh bợ người khác. Làm như vậy sẽ làm nhục củ nhân sâm ngàn năm này. Tiểu huynh đệ này, cậu hãy suy nghĩ cho kỹ. Hành vi này của cậu rất có thể chuốc lấy cơn thịnh nộ của nhà họ Hà đấy. Vậy sao? Lửa nhà các người có mạnh không? Lâm Phong, hôm nay là đại thọ 80 tuổi của ông, anh đừng gây chuyện. Lâm Phong, củ nhân sâm ngàn năm này là cháu tặng cho tôi phải không? Cháu yên tâm, tôi sẽ không tặng cho ai khác. Tôi tự ăn. Tôi biết mà. Cháu là cháu rể tốt của ông. Ông ơi, cháu vừa tặng rồi, nhưng ông ném đi rồi. Cơ hội chỉ có một lần. Xin lỗi, cháu không tặng cho tôi. Vậy cháu tặng cho ai? Vợ, những năm qua em vất vả rồi. Củ nhân sâm ngàn năm này em cứ ăn để bồi bổ cơ thể. Quá đáng rồi đấy. Nhiếp Thiến Tê mới bao nhiêu tuổi mà ăn nhân sâm ngàn năm? Đúng, thà tặng cho tôi còn hơn, ít ra còn được chút ân tình. Lâm Phong, củ nhân sâm này tôi không cần. Anh vẫn nên tặng cho ông hoặc nhị bá đi. Theo tôi thấy bọn họ đều không xứng. Em là vợ tôi, ăn gì cũng xứng. Hơn nữa, đây chỉ là một củ nhân sâm ngàn năm mà thôi, sau này còn có thứ tốt hơn. Cậu thật buồn cười. Thằng con rể này giỏi đóng kịch nhỉ. Vậy cậu nói xem, cậu có thứ gì tốt hơn nhân sâm ngàn năm này không nào? Nói rồi ngươi cũng chẳng hiểu, nhưng ta muốn nói rõ. Ta đúng là ở rể, nhưng chỉ là ở rể nhà vợ ta, Nhiếp Thiến Tê. Còn những người khác, đặc biệt là ngươi, là loại tồn tại ta chẳng thèm để mắt. Tiểu tử, ngươi làm trò trước mặt ta hả? Ngươi lấy gì ra so với ta? Ta cũng muốn biết ngươi có gì. Chuyện khác không nói, chỉ nói đến Triệu Đông Lai, thủ phủ Thanh Châu. Ông ta sẽ mở tiệc đón gió cho một nhân vật bí ẩn. Khách được mời đều là những thương gia hàng đầu Vân Thành. Hà gia chúng ta nằm trong số đó. Còn ngươi là cái thá gì? Thật sao, nhà các ngươi có thể tham gia tiệc của Triệu Đông Lai, thủ phủ Thanh Châu? Tuyệt vời. Bình thường thôi, là thương gia Vân Thành, chút thể diện này cũng phải có chứ. Hà thiếu, ngươi xem, bây giờ bọn ta đã là người một nhà. Ngươi xem, có thể dẫn ta theo không? Cho ta mở mang tầm mắt. Cha Hà thiếu, dẫn con theo với. Con sẽ rót trà cho hai người. Được hết. Cái này phải xem thành ý của Nhiếp gia rồi. Được. Chúng ta ra phòng ăn vừa nói chuyện. Đúng, vừa ăn vừa nói chuyện. Hà thiếu mời. Thiến Tê, nhanh lên. Còn Lâm Phong, ngươi ra cửa ngồi đi. Tại sao tôi phải ngồi ngoài cửa? Vì chúng tôi đều là người có thân phận, có địa vị. Ngươi là cái gì? Biết thân biết phận chút đi. Lâm Phong, chúng ta đi thôi. Đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Ta quyền thế ngập trời, dầu nứt đấu đổ vách. Ngươi nói xem, ta nên ngồi đâu? Cái thứ gì đây? Làm màu thôi. Chắc chắn nhặt được cái thứ rác rưởi này ở đâu đó, lại còn bày đặt ra quay ở đây nữa. Khoan đã, đừng ồn ào. Chẳng lẽ đây là chiến thần lạnh? Trong truyền thuyết, lệnh bài riêng để bắc cảnh chiến thần điều binh khiển tướng. Hắn cũng có chút kiến thức đấy. Cái thằng khốn này còn thừa nhận nữa chứ? Sao có thể? Mặt không đổi sắc, tim không đập mạnh. Ngươi, Lâm Phong, ngươi đừng có tưởng mình thật sự là bắc cảnh chiến thần đấy nhé. Thằng này điên rồi. Mau đuổi hắn đi, đừng để hắn ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Tiểu nhân bố láo thôi, không cần để ý. Thôi, chúng ta nói chuyện chính. Ba cái này là thiệp mời.
dự tiệc đón gió của Triệu Đông Lai. Nếu Nhiếp gia đồng ý gả Nhiếp Thiến Tê, gả cho con trai ta Hà Tranh, vậy thì 3 tấm thiệp mời này là của các ngươi. Đồng ý, mau đưa thiệp mời cho ta. Ngươi trước tiên bảo Lâm Phong và Nhiếp Thiến Tê ly hôn, rồi đuổi hắn đi. Lâm Phong, ngươi nghe thấy chưa? Lập tức ly hôn với Thiến Tê, đừng làm lỡ cơ hội của chúng ta tham dự yến tiệc. Nhiếp gia dù sao cũng là gia tộc nhị lưu ở Vân Thành. Từ khi lão gia chủ, cha của Thiến Tê mất, các người thật sự sa đọa rồi. Thật đáng thương và đáng xấu hổ. Hỗn xược, đó là tiệc đón gió của Triệu Đông Lai, thủ phủ Thanh Châu đó. Bất kể nhân vật lớn đó là ai, chỉ cần chúng ta có thể gặp Triệu Đông Lai một chút cũng tốt. Lâm Phong, đừng cản trở ta lấy thiệp mời. Cẩn thận ta không khách khí với ngươi. Các ngươi quá đáng lắm rồi. Chỉ vì một tấm thiệp mời mà muốn bán tôi đi sao? Đúng vậy. Vợ, em đừng buồn. Dù cho bọn họ cướp được thiệp mời cũng vô dụng thôi. Ngươi nói cái gì? Sao lại vô dụng? Bởi vì tôi sẽ hủy bỏ thiệp mời của các người. Ngươi là cái thá gì? Ngươi nói hủy bỏ là hủy bỏ. Ngươi có biết một tấm thiệp mời có ý nghĩa gì không? Hà Tổng, tôi biết, là biểu tượng của thân phận và địa vị. Phải rồi, tôi nghe nói bây giờ một tấm thiệp mời trị giá 10 triệu. Rất nhiều người có tiền cũng không mua được. Đương nhiên rồi, cũng như loại người các ngươi. Khỏi nói tới vị đại nhân vật bí ẩn kia, chỉ cần nói chuyện với Triệu Đông Lai vài câu cũng đủ cho các người ba hoa trích chòe mấy năm rồi. Lâm Phong tiểu tử, ngươi hiểu chưa? Chuyện này đối với ngươi mà nói đã vượt quá sức tưởng tượng của ngươi rồi. Hả? Dù sao ngươi cũng chỉ là tên phế vật tầng lớp bét nhất. Ở Vân Thành, ngươi có phải có một tên trợ lý tên là Ngô Thiên không? Vâng, Lòng Soái, hắn ta hiện đang phụ trách tiệc đón gió của ngài. Bảo hắn hủy bỏ tư cách của Hà gia ở Vân Thành. Vâng, Lòng Soái, tôi sẽ lập tức thông báo cho hắn. Tiệc đón gió của Triệu Đông Lai không liên quan gì đến người nữa. Tôi đã quen rồi tật khoác lác của Lâm Phong. Lười nói chuyện với hắn. Ta biết rồi. Lâm Phong thấy chỉ có 3 thiệp mời, một cho ta, một cho cha, một cho ông nội, không có của Nhiếp Thiến Tê, nên hắn mới phản đối. Thật ích kỷ, vì vợ mình mà bỏ lỡ cơ hội của cả gia tộc chúng ta. Lâm Phong, ngươi thật đáng xấu hổ. Mọi người lau xa rồi, 10 phút nữa sẽ có người đến tận nhà đưa thiệp mời cho vợ tôi. Tên khốn. Chúng ta đừng chấp hắn nữa, chúng ta đi ăn thôi. Lâm Phong, ngươi có thể đừng khoác lác nữa không? Mau xin lỗi mọi người đi. Vợ, em cứ chờ xem, kịch hay mới chỉ bắt đầu thôi. Trợ lý riêng của thủ phủ Thanh Châu, Ngô Thiên đến rồi. Cái gì? Tôi không nghe nhầm chứ? Thủ phủ Thanh Châu, trợ lý riêng Ngô Thiên lại đích thân đến nhà chúng ta. Chẳng lẽ là đến đưa thiệp mời cho chúng ta? Lẽ nào Nhiếp gia chúng ta lọt vào pháp nhãn của thủ phủ Thanh Châu? Đúng, Nhiếp gia chúng ta sắp phất lên rồi. Mau đi nghênh đón Ngô Thiên. Tiểu nhân đắc chí. Nhị bá, Ngô Thiên trợ lý đâu? Hắn không về cùng các người sao? Không biết vì sao hắn nói không phải đến đón chúng ta, bảo chúng ta về. Ngô Thiên này đã đến Nhiếp gia chúng ta rồi. Hắn không phải đến vì người Nhiếp gia. Vậy còn có thể là ai? Lẽ nào Ngô Thiên tiên sinh đến là vì hai cha con chúng ta? Đúng, trong số những người ở đây chỉ có hai chúng ta là thân phận cao quý nhất. Vậy chỉ có chúng ta mới xứng với thủ phủ Triệu Đông Lai thôi. Đúng, nhất định là vậy. Ngoài các người ra còn ai nữa? Chẳng lẽ là tên phế vật Lâm Phong kia? Trò đùa này thật buồn cười, cười không ngớt được mất. Con trai, chúng ta đi nghênh đón Ngô Thiên tiên sinh. Sao? Ngô Thiên cũng không phải đến vì hai cha con các người? Không phải. Không phải các người. Vậy còn có thể là ai?
Mời ngài. Long soái, thuộc hạ phụng mạnh thủ phủ Triệu Đông Lai đến đưa thiệp mời tiệc đón gió, mời xem qua. Đi đi, tổ chức yến tiệc thật long trọng. Rõ, Long soái. Triệu Đông Lai còn nói, tiệc đón gió không chỉ đơn thuần là tiệc tẩy chân, mà còn là một tiệc cưới long trọng. Ta biết rồi. Cái này là giả, là diễn viên do Lâm Phong thuê đến. Hắn muốn lừa chúng ta. Đúng, nhất định là như vậy. Thủ phủ Triệu Đông Lai là người nào? Sao có thể dính dáng đến hắn? Làm ta hết hồn. Lâm Phong thằng nhãi này cũng biết chơi đấy. Hắn mà thật sự có quan hệ với Triệu Đông Lai thì ta ngủm chắc rồi. Long soái, không xong rồi, tiểu thư bị Tề Văn Lạc bắt cóc rồi. Cái gì? Thuộc hạ đang truy kích. Long soái yên tâm, dù ta có ngủm cũng không để tiểu thư thiếu một sợi tóc. Thiến Tê, đi theo ta. Hắn xấu hổ bỏ chạy rồi, cả tiếng chào cũng không dám. Hắn làm sao dám chào hỏi chứ? Vừa mạo danh thân phận, lại còn thuê người giả mạo Ngô Thiên. Thật lắm trò. Ba, Nhiếp Thiến Tê là người của con, sao lại để cô ta chạy mất? Ba, bắt cóc cũng phải bắt về cho con. Con trai đừng vội, chúng ta đến Vân Đỉnh Sơn Trang trước, mua một căn biệt thự làm phòng cưới cho con. Còn lại ba sẽ giúp con lo liệu. Vân Đỉnh Sơn Trang, đó chính là khu biệt thự xa hoa nhất Vân Thành đấy. Ở đó chính là biểu tượng của thân phận. Nghe nói tập đoàn đứng sau điều kiện rất cao, có người có tiền cũng không ở được. Chỉ cần gả Nhiếp Thiến Tê cho Hà Thiếu, chúng ta cũng có thể ở Vân Đỉnh Sơn Trang được 2 ngày, coi như cũng là vinh quy bái tổ rồi. Ta nhất định sẽ gả Nhiếp Thiến Tê vào nhà họ Hà. Việc này cứ quyết định vậy đi, ai nói cũng vô ích. Rốt cuộc là chuyện gì? Ngươi đừng có cứ giật mình thon thót, được không? Vợ, con bị người ta bắt cóc rồi. Cái gì? Không thể nào. Mẹ tôi đang xem kìa. Tôi không kịp giải thích với em. Tôi đi cứu con gái trước rồi nói sau. Tôi không hiểu anh đang làm gì. Anh rốt cuộc muốn làm gì? Thôi, tôi về nhà xem sao. Nếu anh dám dọa tôi sẽ không tha cho anh. Long soái, đã tra được Tề Văn Lạc mang theo tiểu thư đi vào đại viện của Độc Sát Môn. Độc Sát Môn? Long soái, con gái ta đâu? Ở bên trong. Thanh xà vừa mới vào. Ba, Nĩu Nĩu đừng sợ, ba đến rồi. Lâm Phong, người rốt cuộc là người phương nào? Tại sao sát hại cha ta, diệt Tề gia ta? Xuống hỏi lão tử của ngươi đi. Ngươi đừng tới đây. Ba ơi, con sợ quá. Nĩu Nĩu đừng sợ, ba ở đây. Là ba không tốt, không bảo vệ con được. Không trách ba, là bà ngoại phái người tới bắt con. Tôi Lập Mai, bà ngoại nói con là con hoang, muốn bán con đi, rồi mẹ sẽ ly hôn với ba. Ba sẽ không ly hôn với mẹ chứ? Ba sẽ không bỏ con chứ? Ba sẽ luôn ở bên con, trông con khôn lớn, không để con chịu một chút tổn thương. Long Thập Nhị, có. Người đi, đưa Nĩu Nĩu đi kiểm tra. Dạ. Tại sao bắt con gái ta? Còn nữa, tại sao lại hạ độc nó? Độc Sát Môn các ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ngươi muốn biết sao? Bần phu vô tội, ta không biết gì. Thanh xà, hỏi ra điều ta muốn biết. Dạ Long soái. Alo. Vợ ơi, em đang ở đâu? Anh tìm được Nĩu Nĩu rồi. Anh tìm được con gái rồi sao? Mẹ cũng không liên lạc được. Em đành phải đến nhà Hà Tranh. Em muốn nhờ anh ấy tìm con. Em cẩn thận Hà Tranh đó. Anh tới ngay. Long Thập Nhị, giúp tôi chăm sóc Nĩu Nĩu. Dạ Long soái.
Hà công tử, ngại quá. Chồng tôi tìm được con gái rồi. Tôi không làm phiền ngài nữa. Tôi đi trước. Tiểu mỹ nữ, đi dễ dàng vậy sao? Cô không để lại chút gì sao? Để lại cái gì? Để lại cái gì? Lên giường ngươi sẽ biết. Dừng tay. Quả thực có kẻ sắp ngủ đến nơi rồi. Lâm Phong, sao ngươi thật sự đến đây? Ngươi mau đi đi, Hà Tranh sẽ không tha cho ngươi đâu. Ta còn sợ ngươi không đến đấy. Ngươi đến thật đúng lúc. Lâm Phong, ngươi muốn ngủ rồi phải không? Xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Lão tử bây giờ xử lý ngươi cũng không cần chịu trách nhiệm. Đồ khốn, dám đánh cả con trai ta. Tin lão tử bắn ngươi, đến mẹ ngươi cũng không nhận ra không? Ngươi nói cái gì? Tôi xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Căn biệt thự này là do tôi mua để cho con trai làm nhà cưới. Thật là trời có được ngươi không đi, địa ngục không cửa. Ngươi lại xông vào. Xin lỗi nhé, cả Vân Đỉnh Sơn Trang này đều là của ta. Ta bất cứ lúc nào cũng có thể trả lại tiền mua nhà và hủy bỏ hợp đồng mua bán. Nói như vậy, ta xâm nhập gia cư bất hợp pháp rồi. Đúng. Lâm Phong, ngươi có biết tập đoàn đứng sau Vân Đỉnh Sơn Trang này là ai không? Đó là một tập đoàn với quy mô tài sản hàng tỷ vạn. Ta đoán con số lớn như vậy ngươi chưa từng nghe qua đâu. Còn dám nói là của ngươi, thật ấu trĩ. Ngươi nghe cho rõ đây, Vân Đỉnh Sơn Trang thuộc về tập đoàn Triệu Đông Lai. Nhưng Triệu Đông Lai chỉ là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn, không phải chủ tịch hội đồng quản trị thật sự. Sao có thể? Triệu Đông Lai là người giàu nhất Thanh Châu mà. Hắn ta không phải chủ tịch. Vậy là ai? Ai có thể hơn hắn ta? Chính là vị trước mặt ngươi đây. Ngươi không phải là diễn viên Lâm Phong thuê đến sao? Sao lại diễn trò nữa rồi? Ta hiểu rồi. Tất cả đều là Lâm Phong giở trò bịp bợm, muốn hù dọa chúng ta. Thả vợ hắn ra. Thì ra là vậy. Lâm Phong, ngươi gục chắc rồi. Hai người các ngươi dọn dẹp nơi này sạch sẽ. Nếu Hạ tổng đã có lòng mua nhà cưới, vậy bổn soái xin nhận cho. Dạ, cung tiễn Long soái. Ba, đó là nữ nhân của con, không thể thả bọn họ đi. Long soái quả nhiên là bắc cảnh chiến thần, nói chuyện cũng thật thâm thúy. Dọn dẹp, đương nhiên là dọn dẹp hết tất cả rác rưởi, kể cả cặn bã. Ba, mẹ tỉnh rồi. Ba không gạt con. Mẹ không sao rồi. Vợ ơi, em thấy trong người thế nào rồi? Tôi đang mơ sao? Hạ Tranh đâu? Còn mấy tên tay sai kia đâu? Ai đã cứu tôi? Dĩ nhiên là ta. Nĩu Nĩu, con làm mẹ sợ quá. Nếu con có mệnh hệ gì thì mẹ biết sống sao đây? Mẹ Nĩu Nĩu không sao. Ba đã cứu con. Mẹ cũng là do ba cứu. Ba là một vị anh hùng. Lâm Phong, thật sự là chàng sao? Bao nhiêu năm qua, chàng đã trải qua những gì? Sao chàng khác xưa nhiều đến vậy? Nàng sẽ sớm biết thôi. Đợi đến hôn lễ ta sẽ công khai thân phận, sẽ là một bất ngờ cho nàng. Sẽ không còn ai dám khinh thường chúng ta hay bắt nạt chúng ta nữa. Long tiên sinh, biệt thự đã được dọn dẹp xong. Lâm Phong, sau khi tôi bất tỉnh, chuyện gì đã xảy ra? Tôi nhớ đây là biệt thự của Hà Tranh mà. Vợ ơi, cứ coi như bọn họ nhầm lẫn đi. Năm xưa ta nợ nàng một hôn lễ, lần này ta sẽ bù đắp cho nàng tại đây.
Khá oai vệ đấy. Theo thông tin tôi có được, đây là biệt thự mà nhà họ Hà mới mua. Hơn nữa, Thiến Tê đã dọn vào rồi. Tôi còn tưởng Nhiếp Thiến Tê này cao quý đến mức nào chứ. Cuối cùng cũng chẳng phải lên giường với Hà thiếu gia sao. Những chuyện này không quan trọng, miễn là chúng ta có thể bám víu vào hào môn như nhà họ Hà, hy sinh một Nhiếp Thiến Tê rất đáng. Cháu gái yêu quý của ta, quả nhiên cháu ở đây. Không tồi. Nhị bá, sao người lại đến đây? Còn có ông nội. Thiến Tê, cháu đã ở cùng Hà thiếu gia rồi. Chúng ta đến đây thăm cháu, hưởng chút lộc. Ở lại đây vài ngày, cũng tiện thể bầu bạn với cháu. Thiến Tê tỷ, trước đây tôi có nhiều đắc tội. Tỷ, đừng để bụng. Sau này tôi còn phải bám víu Hà thiếu gia mà. Bây giờ tôi đối với anh rể này cực kỳ hài lòng. Nhãi danh, cuối cùng ngươi cũng chịu thừa nhận ta là anh rể của ngươi rồi. Lâm Phong, sao ngươi lại ở đây? Sao ta lại không thể ở đây? Đây không phải biệt thự nhà họ Hà sao? Ta biết rồi. Thằng nhãi nhà ngươi đầu quân vào nhà họ Hà rồi, đem vợ mình dừng cho nhà họ Hà làm nô tài. Ngươi thật sự làm được chuyện đó sao? Hai người các ngươi hôm nay thật sự đáng đánh đòn. Bá, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Chúng tôi không có quan hệ gì với Hà Tranh. Lâm Phong đã nói rồi, đây là nhà của chúng tôi. Nói bậy bạ. Xem ra Lâm Phong đã chuyện lại cái tật khoác lác cho Thiến Tê. Ngươi cũng đã suy nghĩ lung tung rồi. Mơ giữa ban ngày, tránh ra. Tôi muốn vào gặp Hà thiếu gia. Thật sự không có ở đây. Một căn biệt thự lớn như vậy, chỉ có gia đình ba người các người. Lâm Phong, chuyện này là sao? Hà tổng không phải là người rộng rãi như vậy. Chẳng lẽ là Hà tổng nhìn hai người họ đáng thương? Căn biệt thự này cho họ mượn ở. Nếu ông muốn nghĩ vậy thì cứ nghĩ vậy đi. Xem ra ta đã xem thường ngươi rồi. Thằng nhóc này cũng có chút bản lĩnh đấy. Theo tôi được biết, hai cha con nhà họ Hà này, hắn không tốt như vậy đâu. Hắn cũng không phải là người tốt bụng cho mượn nhà. Ông nội, cuối cùng ông cũng hiểu ra rồi. Còn nữa, vừa rồi tôi nghe cậu nói cậu ở đây là để chuẩn bị phòng cưới. Phải. Lâm Phong, cậu muốn được gia đình chúng tôi công nhận, đồng ý hôn sự với Thiến Tê. Ngươi phải làm thêm một việc nữa. Việc gì? Giúp chúng tôi trả một khoản nợ bên ngoài. Ông nội, ông đang nói đến khoản vay của tập đoàn Cường Thịnh, phải không? Không được, quá nguy hiểm. Hơn nữa số tiền lớn như vậy, chúng ta căn bản không trả nổi. Vợ cuối cùng cũng coi tôi là người một nhà rồi. Có gì mà không trả nổi. Tổng cộng mới 30 triệu. Không nhiều, còn chưa bằng 1/10 của căn biệt thự này đâu. Nhị bá, bác không phải là không biết, tập đoàn Cường Thịnh đó là cho vay nặng lãi. Ban đầu vay 10 triệu, bây giờ cộng cả gốc lẫn lãi lên đến 80 triệu rồi. Lâm Phong không phải giỏi khoác lác sao? Để hắn đến tập đoàn Cường Thịnh khoác lác một phen, biết đâu lại hù dọa được Chu Khải Cường đấy. Ông nội, khoản nợ này bây giờ tôi có thể giúp ông giải quyết, nhưng tôi có một điều kiện. Ngươi có tư cách gì mà đàm phán điều kiện với ta? Đừng quá đáng. Theo tôi được biết, hiện tại tài sản gia tộc của các người chỉ có 30 triệu. Nếu khoản nợ 80 triệu này không trả được, chắc là phá sản rồi. Vậy cậu nói điều kiện gì? Ta sẽ giải quyết khoản nợ này. Ngươi khôi phục chức vụ tổng giám đốc cho Nhiếp Thiến Tê. Không thể nào, ta mới nhậm chức tổng giám đốc, còn chưa đã ghiền đâu. Tuyệt đối không thể nhường lại cho Nhiếp Thiến Tê. Ngươi không bằng lòng, vậy thì tự mình đi trả nợ đi. Chắc hẳn Cường Thịnh tập đoàn cũng biết ngươi, vị tân tổng giám đốc này chứ. Được, chỉ cần ngươi có thể giải quyết khoản nợ của Cường Thịnh tập đoàn, ta sẽ để Thiến Tê tiếp tục làm tổng giám đốc công ty. Ba, sao ba lại? Chúng ta về thôi, chờ tin tốt của Lâm Phong. Lâm Phong, chàng có 80 triệu sao? Sao chàng lại đồng ý với ông nội? Không có. Vậy phải làm sao? Yên tâm đi, trên thế giới này không có việc gì có thể làm khó ta. Thật không biết ngươi lấy tự tin từ đâu ra.
Ba, ba con là đại anh hùng. Ba là nhất. Tôi là người của Nhiếp thị công ty, phải đến để trả tiền. Tốt lắm. Hoan nghênh. 80 triệu. Đưa đây. Nhìn ta, có giống người có 80 triệu không? Không có tiền. Ngươi đến làm gì? Nhiếp tổng, ngươi đến đùa ta sao? Chu tổng, chúng ta không sao. Không trả được tiền cũng không sao. Nhiếp tổng, đến giỡn mặt ta. Vậy hôm nay chúng ta cứ chơi đùa một chút. Đã đến thì đừng hòng đi. Ở lại với ta một ngày, giảm 1.000. Đừng trốn nữa. Ngươi trốn sau tên phế vật này thì có tác dụng gì? Hắn có thể cản được ta sao? Ta không cản được ngươi, nhưng ta có thể phế ngươi. Ngươi điên hả? Ngươi tưởng lão tử là loại thương nhân đàng hoàng sao? Vậy ngươi xem, ta có giống người đàng hoàng không? Người đâu? Đi hết rồi sao? Đại ca, đừng sợ, chúng ta sẽ đến cứu huynh ngay. Thằng nhãi danh từ đâu tới? Mau thả đại ca chúng ta ra. Lên, lấy mạng hắn, cướp vợ hắn, tặng cho đại ca chúng ta. Vợ, ngươi ra ngoài hóng gió đi. Lâm Phong, ta không thể để Nữu Nữu không có cha. Ta phải tìm người cứu chàng. Nhị bá, Lâm Phong bị người của Chu Khải Cường đánh rồi, còn bị giam trong phòng tối. Nhị bá đi cứu Lâm Phong đi, cho nó đầu thai đi. Sao tôi phải cứu hắn ta? Ông nội, ông đi cứu Lâm Phong được không? Hắn ta cũng vì chúng ta mà. Chuyện của gia tộc mới chọc giận Chu Khải Cường. Bất kể làm việc cho ai thì cũng phải dựa vào bản lĩnh. Hắn, Lâm Phong, tự mình không có bản lĩnh. Hắn bị người ta đánh cũng đáng đời. Thực ra mà nói, muốn cứu Lâm Phong cũng không phải là không được. Tiểu Phong, ngươi thật sự bằng lòng cứu sao? Tôi có thể cứu, nhưng ngươi phải đáp ứng tôi một điều kiện. Lấy cái thiệp mời tiệc tiếp đón của ngươi đưa cho ta. Tấm thiệp mời đó cũng không biết thật hay giả nữa. Ta thấy ngươi không nỡ rồi. Đó là thứ Lâm Phong tặng mà. Ta thấy điều kiện này được đấy chứ. Tiểu Phong vẫn nhìn xa trông rộng. Thiến Tê, cháu là con gái, cháu xuất hiện cũng không tiện. Cháu cứ đưa ra đây, để nhị bá cháu đi. Đúng, vẫn là ông nội nói đúng. Một gia tộc có một người đại diện là đủ rồi. Được, thiệp mời cháu có thể đưa cho các người. Bây giờ các người có thể đi cứu Lâm Phong rồi chứ? Được, chúng tôi đi ngay bây giờ. Nhiếp Phong, mang theo tất cả bảo an, linh hoạt lên. Dạ biết rồi ba. Chúng ta đi. Lâm Phong, anh không sao chứ? Chu tổng, thằng nhãi này chỉ là một thằng con rể. Hắn ta lại không biết lượng sức mình, đến tìm ngài gây phiền phức. Ngài không cần khách sáo, cứ đánh thoải mái. Nhị bá, bá không phải đã hứa với tôi đến cứu Lâm Phong sao? Bây giờ sao bá lại nói ngược lại? Cứu cái gì mà cứu? Tôi đến đây để nhặt xác thằng nhãi Lâm Phong này. Tuy không có bản lĩnh gì, nhưng nghĩ đến là con rể nhà tôi, con rể nhà họ Nhiếp. Tôi đến đây nhặt xác cũng coi như là tận tình tận nghĩa rồi. Phải đó, nếu Lâm Phong qua đời, chị Thiến Tê có thể gả vào hào môn. Vậy nhà chúng ta cũng coi như là thêm một mối quan hệ. Hai đứa danh con các ngươi sao lại nói chuyện với Lâm tiên sinh như vậy? Chu tổng, đây là chuyện gì vậy? Chu tổng, không phải Lâm Phong đến gây rối sao? Bây giờ mọi người đã đến đông đủ rồi. Ông cũng nói đi. Khoản nợ 80 triệu của chúng ta giờ phải làm sao? Chu tổng, công ty chúng tôi hiện tại đang gặp chút khó khăn. Ngài xem có thể không sao nữa rồi. Số tiền đó không cần phải trả nữa, xóa sổ hết rồi. Chu tổng, tôi nghe không rõ, ngài nói gì cơ? Không cần trả nữa. Chu tổng, ngài vẫn chưa tỉnh ngủ hả? Lẫn thẫn rồi sao? Là thật, xóa sổ hết rồi. Từ nay về sau, tập đoàn Cường Thịnh chúng tôi với công ty họ Nhiếp sẽ không còn bất kỳ dây dưa kinh tế nào nữa. Vậy thì tốt quá. Chu tổng, tôi sẽ lập tức cho người chuyển cho ngài 10 triệu. Cái đó cũng không cần nữa, cứ coi như chúng ta kết giao bạn bè. Tôi vẫn không dám tin. Tôi đang nằm mơ sao? Sao lại có chuyện tốt như vậy được? Lâm Phong, anh rốt cuộc đã làm gì với Chu Khải Cường? Làm gì đâu, chỉ là tuyên truyền pháp luật thôi. Tôi nói với hắn ta rằng cho vay nặng lãi là phạm pháp. Tôi dùng tình, dùng lý lẽ
Chu tổng bỗng nhiên tỉnh ngộ, cho nên ai mà tin được chứ? Nhị bá, bây giờ vấn đề nợ nần đã được giải quyết rồi, vậy chuyện Thiến Tê lên làm tổng tài khi nào thì thực hiện? Cái đó không được. Lâm Phong, chức tổng tài tôi sẽ không nhường đâu. Anh bỏ cái suy nghĩ đó đi. Đây là chuyện đã thỏa thuận rồi. Nếu anh không giữ chữ tín thì hậu quả rất nghiêm trọng đấy. Chữ tín với chẳng không chữ tín. Giờ thiệp mời đang nằm trong tay ta. Đợi ngày mai ta tham dự bữa tiệc là ta trở thành người thượng lưu ở Vân Thành rồi. Ngươi làm gì được ta? Ngươi lấy thiệp mời ở đâu ra? Lâm Phong, thiệp mời đó là tôi đưa cho hắn ta. Tôi để cứu anh nên mới đưa thiệp mời cho bọn họ. Vô sỉ. Thì ra các ngươi dùng cái thủ đoạn bị ổi này để lừa lấy thiệp mời của vợ tôi. Thủ đoạn gì cũng được, dù sao thì thiệp mời cũng đã vào tay ta rồi, ta chẳng quan tâm gì cả. Đúng vậy. Vào ngày mai ở bữa tiệc có thể tiếp xúc với Triệu Đông Lai, thủ phủ Thanh Châu. Chưa kể còn có thể làm quen với nhân vật thần bí tầm cỡ Lâm Phong. Ngươi làm gì được ta? Tốt lắm. Xem ra các ngươi chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Vậy thì gặp nhau ở tiệc tiếp đón. Nói như thể ngươi có thiệp ấy. Ngươi có thiệp mời sao? Ngươi có tư cách tham gia sao? Nhiếp Thiến Tê, từ ngày mai trở đi Nhiếp Phong chính là nhân vật thượng lưu Vân Thành rồi. Chức tổng tài này coi như nắm chắc rồi. Ngươi bỏ ngay cái suy nghĩ đó đi. Ngươi không còn cơ hội nào nữa. Được rồi. Vậy thì tất cả vấn đề đều giải quyết trong tiệc đón gió. Ta muốn cho các ngươi đau đến tận tâm can, thấu tận xương tủy. Long soái, ta đã dò la được tin tức của đối phương rồi. Gì này thật tốt. Ba là soái ca. Ba, vậy con gọi là Lâm xinh đẹp được không? Được. Nĩu Nĩu thích gọi là gì thì gọi như vậy. Ba là nhất. Nĩu Nĩu thích ba. Nĩu Nĩu ngoan, vào bếp xem mẹ làm món ngon gì cho chúng ta ăn nhé. Được. Bây giờ nói đi. Hắc bảo nhân của độc sát môn đã mất mạng. Từ trên người hắn ta tôi không thu được quá nhiều manh mối, nhưng tôi có được một manh mối khác. Tin tức Tề Văn Lạc bắt cóc Nĩu Nĩu là do Tôn Lập Mai chuyển ra. Hơn nữa trong tài khoản của Tôn Lập Mai có thêm hơn 1 triệu tài sản không rõ nguồn gốc. Tôn Lập Mai, bà ta hiện đang ở đâu? Tôn Lập Mai đã trốn về nhà mẹ đẻ. Tôn Lập Mai là mẹ của Thiến Tê. Động vào bà ta, Thiến Tê sẽ đau lòng. Cứ chờ đã. Dạ. Con gái ngủ rồi, nằm gọn trong lòng tôi, cứ nằng nặc đòi ngủ với tôi, buông ra là khóc. Vậy thì chàng cứ ôm con bé ngủ đi. Nhưng ta sợ nó, tôi nhớ mẹ, cứ quấy khóc tìm mẹ. Vậy thì đợi con bé ngủ rồi, chàng hãy ra ghế sofa ngủ. Hả? Tôi không thể ngủ cùng hai người được sao? Ngủ sofa, hoặc chàng về phòng mình mà ngủ. Sofa thì sofa, không sao cả. Tôi chỉ muốn ở gần Nĩu Nĩu thôi. Lâm Phong, ngủ trên sofa có lạnh không? Không lạnh. Tôi là đàn ông mà, lạnh gì đâu. Sao tôi ngốc thế này? Sao cô vào được? Cô quên ông nội đã cách chức cô rồi sao? Công ty này là do ba tôi sáng lập. Ngay cả cổ phần của cậu và ba cậu cũng là do ba tôi cho. Không ai có thể cách chức tôi. Cô không nghe lời ông nội phải không? Nhiếp Phong, có việc gì thì cậu cứ báo cáo, không có việc gì thì ra ngoài. Được lắm, Nhiếp Thiến Tê. Lâm Phong trở về rồi, cô liền láo xược đến vậy. Cô cứ đợi đấy. Long soái, tôi vừa nhận được tin tập đoàn Vân Hải đã ngừng đầu tư và hợp tác với Nhất Thị. Tôi nghi ngờ chuyện này có liên quan đến ngài, nên đến đây báo cáo. Tập đoàn Vân Hải chính là doanh nghiệp lớn nhất ở Vân Thành. Phải, họ cũng thuộc tập đoàn đầu tư của Triệu Đông Lai, nhưng tôi không trực tiếp quản lý. Vậy tôi phải đi xem sao, xem họ đang giở trò quỷ quái gì. Bảo với Triệu Đông Lai đưa tập đoàn Vân Hải này cho tôi. Vâng. Nhiếp Thiến Tê, cô xem cô làm chuyện tốt gì kia. Công ty này là tâm huyết cả đời của ba tôi.
Tôi không thể nào để một kẻ bất tài vô dụng như Nhiếp Phong phá hoại nó được. Cô nói chuyện cho cẩn thận. Nhiếp Thiến Tê. Ai bất tài vô dụng? Nhiếp Thiến Tê. Cô còn dám nói Phong không tốt nữa. Cô xem cô làm cái trò gì kia. Vừa cướp chức tổng giám đốc từ tay cậu ấy mới được nửa ngày, phần lớn đối tác đều ngừng hợp tác rồi. Cứ thế này, tôi e chưa đến 2 ngày công ty chúng ta sẽ phá sản mất. Đều ngừng hợp tác rồi. Không thể nào. Tôi ở công ty còn chưa nhận được thông báo. Mọi người biết chuyện này bằng cách nào? Nhiếp Thiến Tê, dù sao bây giờ cô cũng là tổng giám đốc, cô phải chịu trách nhiệm. Nếu chuyện này cô không giải quyết được, khiến công ty rơi vào khủng hoảng, cô sẽ bị trục xuất khỏi gia tộc. Dám tranh chức tổng giám đốc với tôi, xem lần này cô xử lý kiểu gì. Anh là ai? Tập đoàn chúng tôi chỉ cho phép những người mặc đồ Âu phục, đeo cà vạt mới được vào. Ai quy định vậy? Phó giám đốc Cao đích thân ra lệnh. Sao, anh không phục hả? Đi gọi cái tên phó giám đốc Cao đó xuống đây cho tôi. Anh là ai đấy? Chủ tịch hội đồng quản trị hả? Bây giờ tôi chính thức thông báo cho anh và cái tên phó giám đốc Cao kia đều bị sa thải. Ngươi là ai mà vô giáo dục thế? Không biết gõ cửa hả? Ngươi chính là tên không thắt cà vạt, không cho người ta vào cửa, phó giám đốc Cao. Sao, ngươi có ý kiến? Ngươi bị sa thải rồi, bây giờ cút ngay. Mắc cười quá đi. Ngươi dựa vào cái gì mà dám nói chuyện như vậy với ta? Từ hôm nay trở đi, tập đoàn Vân Hải do ta quản lý. Ngươi bị khùng hả? Chủ tịch của tập đoàn Vân Hải đến nay vẫn chưa xuất hiện. Đều là do anh họ ta, Hoắc Minh quản lý. Ngươi lại là cái thá gì? Hoắc Minh. Vậy thì gọi hắn ta đến đây. Hai anh em các ngươi cùng thất nghiệp đi. Ngươi cứ đợi đấy, xem lát nữa ta có xử ngươi không. Anh họ. Gì thế? Anh đang ở văn phòng chứ? Xuống lầu ngay bây giờ. Chúng ta cùng xuống lầu đón người. Đón ai vậy? Cần cả hai chúng ta cùng đi đón. Tôi vừa nhận được điện thoại của trợ lý Ngô Thiên. Tập đoàn chúng ta sắp có chủ tịch mới đến tập đoàn chúng ta. Vừa rồi làm tôi giật cả mình. Tôi còn tưởng vị tân chủ tịch đó chính là anh. Mong là đừng sợ đấy nhé. Ta chính là đồ khốn, được voi đòi tiền phải không? Đồ khốn, cút xéo cho ta. Đồ khốn nạn, chân cột thép hả? Đứng lại đó. Hôm nay ta không xử ngươi thì ta không phải là người. Dừng tay. Chán sống rồi hả? Anh họ, sao anh không cho em đánh hắn? Xin hỏi, ngài có phải là trợ lý Ngô Thiên đã nhắc đến trong điện thoại tân chủ tịch Lâm Phong không? Phải. Không biết. Chủ tịch Giá Lâm. Thuộc hạ không kịp nghênh đón. Mong ngài thứ lỗi. Ngươi muốn cùng em họ ngươi cùng thất nghiệp, hay là muốn ở lại? Dĩ nhiên là muốn ở lại rồi. Cao Phong, tên khốn đó, đúng là chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng. Tôi sẽ sa thải hắn ta ngay lập tức. Mấy năm nay, tập đoàn Vân Hải không ai quản. Có phải ngươi hơi tự tung tự tác, coi như là tập đoàn của mình rồi không? Không, em họ tôi cũng có năng lực. Tôi chỉ muốn biết, tại sao anh lại ngừng hợp tác với Nhất Thị tập đoàn? Ngay cả chuyện nhỏ này, ngài cũng biết. Là như thế này, nội bộ nhà họ Nhiếp đang đấu đá. Nhiếp Quốc Đao nhờ tôi giúp một việc, mà đối với tập đoàn chúng ta cũng chẳng tổn thất gì. Lợi nhuận sau này còn cao hơn nữa. Quả nhiên là Nhiếp Quốc Đao. Vậy đi, lát nữa tôi sẽ bảo Nhiếp Thiến Tê đến bàn chuyện hợp tác với anh. Quy mô so với trước đây tăng gấp đôi. Thuộc hạ hiểu rồi, tôi đi làm ngay đây. Sau này tập đoàn Vân Hải ngài cứ quyết định. Đây coi như là bày tỏ tâm ý rồi. Thằng cha Hoắc Minh này quả là biết cách làm người. Sao vậy vợ? Công việc mệt mỏi lắm hả? Xong rồi, cơn khủng hoảng lần này em e là không qua khỏi. Chuyện gì vậy? Hôm nay em vừa mới trở lại vị trí công tác, tất cả các đối tác đều chấm dứt hợp đồng. Đặc biệt là cái tập đoàn Vân Hải đó, bọn họ mà rút vốn thì công ty chúng ta phá sản mất. Tại sao vậy? Em không đến tập đoàn Vân Hải hỏi thử hả? Không cần phải hỏi nữa. Tập đoàn lớn như vậy, mỗi việc họ làm đều là suy tính kỹ lưỡng cả rồi. Ai cũng không thay đổi được. Anh có quen một người
ở tập đoàn Vân Hải. Mai em thử lại lần nữa xem, không chắc là sẽ thành công. Thôi được rồi, vậy mai em đi thử lại. Hy vọng lần này sẽ xuất hiện kỳ tích. Tiểu Mã, anh theo dõi kỹ cho ta, nhất định phải nắm được hành tung của Lâm Phong và Nhiếp Thiến Tê. Không vấn đề, tôi làm việc ngài cứ yên tâm. Họ ra rồi. Ra rồi. Lâm Phong chở Nhiếp Thiến Tê trên xe máy điện, khởi hành rồi. Lái cái xe máy điện mà cũng xứng làm tổng giám đốc công ty hả? Thật mất mặt, nghe nói cậu tịch thu xe của cô ta rồi hả? Công ty đã ra nông nỗi này rồi. Tôi không bắt cô ta bồi thường là may lắm rồi. Sao có thể còn cấp xe cho cô ta được? Nhiếp tổng, hai người họ đến dưới tòa nhà tập đoàn Vân Hải rồi. Nhiếp Thiến Tê tự mình đi vào. Lâm Phong đợi ở bên ngoài, lái cái xe máy điện mà cũng dám đến tập đoàn Vân Hải bàn chuyện hợp tác. Tôi xem bảo vệ còn không cho họ vào ấy chứ. Cho dù vào được thì sao chứ? Tôi với giám đốc Hoắc đã chào hỏi rồi, chốc nữa cứ chờ xem bọn họ bị đuổi ra ngoài thôi. Tiểu Mã, tiếp tục theo dõi cho ta. Ta muốn xem bọn họ xấu mặt ra sao. Nhiếp tổng. Giám đốc Hoắc, mời đi bên này. Nhiếp tổng tài, hợp đồng đã chuẩn bị xong rồi. Cô xem qua một chút, có vấn đề gì không? Giám đốc Hoắc, ngài không nhầm lẫn chứ? Ngài không những chủ động đề nghị khôi phục hợp tác mà còn đưa ra điều kiện ưu đãi như vậy. Quy mô này so với trước đây cao hơn gấp đôi, nhưng chi phí lại giảm. Điều này khiến người ta có chút không dám tin. Nhiếp tổng tài, hợp đồng lớn như vậy tôi sao có thể làm bừa được chứ? Nếu không có vấn đề gì thì cô ký đi. Tôi có phải đang nằm mơ không? Sao lại có chuyện trên trời rơi xuống cái bánh như vậy chứ? Vợ ơi, vợ, mọi việc thuận lợi chứ? Thuận lợi đến mức khó tin. Thuận lợi là tốt rồi, đi thôi, nhân lúc vui vẻ, tôi dẫn hai mẹ con đi ăn lẩu cay. Nhiếp tổng, Nhiếp Thiến Tê ra rồi. Vào trong chưa đầy 20 phút thì ra rồi, chỉ là sắc mặt rất kỳ lạ, trông rất bất ngờ. Đương nhiên là bất ngờ rồi. Không ngờ giám đốc Hoắc lại sớm như vậy đã đuổi họ ra rồi. Đợi Nhiếp Thiến Tê về, tôi phải xem cô ta giải thích thế nào với tôi. Ba, lần này ba nhất định phải cứng rắn lên, đuổi Nhiếp Thiến Tê ra khỏi gia tộc. Ông, bây giờ Lâm Phong và Nhiếp Thiến Tê quan hệ ngày càng tốt rồi, họ mới là người một nhà. Sau này nếu ông còn giao công ty cho Nhiếp Thiến Tê quản lý thì biết đâu sau này cả nhà mình đều là của Lâm Phong hết. Nhiếp Thiến Tê, cô còn mặt mũi mà về đây hả? Cô bây giờ đã biến công ty thành cái dạng gì rồi? Nhị bá, tình hình hơi phức tạp, nhưng chỉ cần giải quyết được tập đoàn Vân Hải thì những đối tác nhỏ khác cũng sẽ dần dần quay lại. Nói thì dễ, tập đoàn Vân Hải là công ty lớn như vậy, sao có thể để mắt đến cái công ty nhỏ này của nhà ta chứ? Trước đây cô không hợp tác tốt với người ta thì sau này cũng không còn cơ hội nữa đâu. Thiến Tê, lần này cháu đã khiến gia tộc chịu tổn thất rất nặng nề. Ông nội, cháu đã lấy lại được hợp đồng rồi. Sao có thể như vậy được? Các điều khoản của hợp đồng mới quá hậu hĩnh. Sau này tiền công ty chúng ta kiếm được ước chừng có thể tăng gấp đôi, hơn cả gấp đôi. Chi phí giảm một nửa, đây là mức tăng trưởng gấp mấy lần. Nếu là trước đây, nghĩ cũng không dám nghĩ. Sao lại có chuyện tốt như vậy chứ? Nhiếp Thiến Tê, không lẽ cô lấy hợp đồng giả để lừa ông nội đấy chứ? Nhiếp Thiến Tê, ngươi nghĩ chúng tôi đều là đồ ngốc sao? Muốn dễ dàng qua mặt? Đừng hòng. Nhiếp Thiến Tê, phẩm hạnh của ngươi thật tệ hại. Ngươi quả thực không giống người nhà họ Nhiếp chúng tôi. Ông nội, Nhiếp Thiến Tê quá đáng lắm rồi. Trục xuất cô ta khỏi gia tộc luôn đi. Hợp đồng là thật hay giả? Mọi người cứ đến Vân Hải tập đoàn hỏi là biết liền. Nhiếp Thiến Tê, ngươi xem chúng tôi ngày nào cũng rảnh rỗi lắm sao? Đâu có thời gian mà đi. Hay là thế này, Thiến Tê, cháu cứ nghỉ ngơi vài ngày để Nhiếp Phong đi thử xem hợp đồng này là thật hay giả. Ông nội, hợp đồng này là cháu lấy về mà. Cứ quyết định vậy đi. Đợi tôi hoàn thành hợp đồng với Vân Hải tập đoàn, tôi xem còn ai dám nhận Nhiếp Thiến Tê nữa.
Ba về rồi đây. Nĩu Nĩu, con vào phòng chơi một lát được không? Dạ được ba. Nĩu Nĩu ngoan lắm. Vợ ơi, em sao vậy? Ai bắt nạt em thế? Với võ công của em thì còn ai là đối thủ nữa? Ai cũng có thể bắt nạt tôi. Tôi vừa mới tưởng vận may của mình đã tốt lên thì lại bị ông nội gạt ra. Hợp đồng tôi đàm phán xong rồi, ông ấy lại giao cho Nhất Phong làm. Cái gì? Hợp đồng em đàm phán xong lại giao cho người khác làm? Đây chẳng phải là qua cầu rút ván sao? Có cách gì đâu. Trong mắt ông nội chỉ có đứa cháu trai cưng Nhất Phong. Có lẽ ông ấy chưa bao giờ coi tôi là người nhà. Vợ ơi, anh có cách giúp em xả giận, nhưng lần này em phải nghe lời anh. Em không được mềm lòng nữa, nếu không bọn họ sẽ ngày càng quá đáng, lúc nào cũng muốn hãm hại em. Anh có cách gì? Em cứ chờ xem. Người lớn rồi mà hoảng loạn cái gì? Nhìn cái bộ dạng bồng bột của cháu kia, sau này việc công ty làm sao cháu quản lý được? Ông nội, không ổn rồi. Hôm nay cháu đến Vân Hải tập đoàn bàn chuyện hợp tác, kết quả là vị giám đốc đó không thèm gặp cháu. Hắn ta nói chỉ nói chuyện với người đã ký hợp đồng là Nhiếp Thiến Tê. Nghĩa là sao? Chỉ nói chuyện với Nhiếp Thiến Tê thôi sao? Vậy Nhiếp Thiến Tê đã cho hắn ta lợi ích gì? Ông nội, cháu nghe nói vị giám đốc của tập đoàn Vân Hải rất háo sắc. Nhiếp Thiến Tê lại có nhan sắc. Liệu có phải là đồ khốn nạn? Nếu nó dám làm chuyện như vậy, ta tuyệt đối không tha cho nó. Vậy bây giờ ông nội tính sao? Cháu đi gọi Nhiếp Thiến Tê đến đây cho ta. Ta muốn hỏi trực tiếp nó có phải đã làm giao dịch bẩn thỉu gì không? Ông nội ơi, ông không biết sao? Dạo này Nhiếp Thiến Tê không đến công ty làm việc, doanh thu của công ty chúng ta ngày càng giảm sút. Chắc nó đang giận dỗi chúng ta. Chờ xem trò cười của chúng ta đấy. Nó có tư cách gì mà giận dỗi chúng ta chứ? Gọi điện cho nó, nói là ta gọi nó. Nhiếp Thiến Tê, Nhiếp Thiến Tê, ông nội bảo ngươi đến ngay lập tức. Thiến Tê hôm nay không được khỏe, đang nghỉ ngơi ở nhà. Đây là lệnh của ông nội đấy. Các người dám không nghe sao? Không khỏe thì lệnh của ai cũng vô dụng. Lâm Phong, sao ngươi lại dám tự ý quyết định thay Nhiếp Thiến Tê? Bảo nó nghe máy. Tôi đã nói là cô ấy không khỏe, ông không nghe thấy sao? Đúng rồi, ông cũng đã lớn tuổi rồi, mắt mờ tai lãng, nên nghỉ ngơi sớm đi. Đồ khốn kiếp, đồ con rể, ngươi thật sự nghĩ mình là nhân vật quan trọng lắm sao? Tôi nhất định phải đuổi hắn. Nhưng ông nội, bây giờ nếu tập đoàn Vân Hải không rót vốn nữa thì công ty chúng ta sẽ phá sản ngay lập tức. Cháu với ba cháu đến cầu xin đi. Thể diện này Nhiếp Thiến Tê nhất định phải nể. Ông nội, mất mặt quá. Cháu không đi. Nghe lời đi. Giờ chỉ còn cách này thôi. Nhưng mà cháu yên tâm, chỉ cần Nhiếp Thiến Tê ra mặt giải quyết xong hợp đồng, ta sẽ lập tức đuổi cổ hai người bọn họ ra khỏi gia tộc. Lâm Phong, người thật sự không có chút giáo dục nào cả, dám để ba ta đến tận cửa nhà ngươi. Tôi có mời các người đến hả? Hay là tôi đã cầu xin các người? Tôi lười nói chuyện với ngươi. Đi, gọi Thiến Tê ra đây. Xin lỗi, vợ tôi không khỏe, không tiếp khách. Ngươi, ta không xong với ngươi đâu. Nếu các người thực sự muốn Nhiếp Thiến Tê ra mặt thì bảo ông nội đích thân đến mời. Ba, thằng Lâm Phong khốn nạn, nó lại dám bảo ba đích thân đi mời Nhiếp Thiến Tê. Thật là hỗn láo, làm bại hoại thanh danh gia tộc. Ông nội, tuyệt đối không được đi. Cháu với ba cháu đi đã là mất mặt lắm rồi, nếu cả ông cũng đi thì nhà họ Nhiếp chúng ta sau này còn ra mặt mũi nào nữa. Lão già, theo tôi, ông vẫn nên đi một chuyến, dù sao cũng liên quan đến gia tộc mà. Tuy Lâm Phong và Nhiếp Thiến Tê hơi quá đáng, nhưng lần hợp tác này với tập đoàn Vân Hải quá quan trọng, chúng ta phải coi trọng. Theo tôi thấy, năng lực làm việc của Nhiếp Phong có vấn đề. Nếu lần này không vượt qua được khó khăn thì sau này nó đừng hòng làm tổng giám đốc công ty nữa. Ông nội, hay là ông vẫn nên đi một chuyến đi. Với thân phận của ông, dù Lâm Phong có vô giáo dục đến đâu cũng sẽ không như chúng cháu dám đóng cửa không tiếp ông. Thôi được rồi, vì gia tộc
lão già này đành phải hạ mình. Đi một chuyến vậy. Long soái, tôi từ manh mối của Tôn Lập Mai đã tra ra nguyên nhân tử vong của Nhiếp Quốc Lương. Nói đi, chuyện này phải kể từ 20 năm trước. Lúc đó, cha của Nhiếp Thiến Tê, Nhiếp Quốc Lương rất có đầu óc kinh doanh. Không chỉ tự mình sáng lập công ty họ Nhiếp, mà còn chuẩn bị dẫn dắt cả gia tộc họ Nhiếp đi đến huy hoàng. Chỉ là em trai của ông ta, Nhiếp Quốc Đào, tài trí kém cỏi, lại đầy mưu hiểm. Thấy anh trai mình cứ phát triển như vậy, thì hắn sẽ không còn vị trí đứng đầu nữa. Thế là hắn câu dẫn chị dâu Tôn Lập Mai. Hai người cùng nhau âm mưu hãm hại Nhiếp Quốc Lương. Tuy tôi đã sớm dự liệu, nhưng vạn vạn không ngờ lại là như vậy. Nhiếp Quốc Lương lại mất dưới tay vợ mình. Đàn bà thật là lòng dạ rắn rết. Lòng Mũ, lòng ngươi cũng độc ác vậy sao? Long soái, Long Mũ không phải đàn bà, là thiếu nữ. Đùa với ngươi thôi. Nói chuyện chính đi. Nếu Tôn Lập Mai cấu kết với Nhiếp Quốc Đào 20 năm, vậy nên bọn họ mới bài xích tôi, chính là sợ tôi báo thù cho Nhiếp Thiến Tê. Đúng vậy, Nhiếp Quốc Đào rất sợ nhắc đến chuyện năm xưa. Vậy Nhiếp Tường Hải có biết chuyện này không? Không, hẳn là không biết. Nhưng có phải do ông ta sai khiến hay không thì ta cũng không biết. Tôn Lập Mai và Độc Sát Môn có quan hệ gì? Tôn Lập Mai bị Độc Sát Môn lợi dụng rồi. Kẻ đứng sau thực sự là ẩn thế gia tộc Vân Thành. Từ ra, sao lại là bọn họ? Ta là Từ Nguyệt. Ngươi tên gì? Ta là Lâm Phong. Rất hân hạnh được biết ngươi, được biết ta. Ngươi nên cảm thấy rất vinh hạnh mới phải. Được rồi, rất vinh hạnh được biết ngươi. Ngươi tốt nhất đừng biến thành phế vật, nếu không ta sau này sẽ hủy hôn đấy. Bởi vì trượng phu của ta phải là đại anh hùng đầu đội trời chân đạp đất. Lâm Phong, tôi rất thương cảm cho hoàn cảnh của anh, nhưng rất tiếc, anh bây giờ đã không còn xứng với tôi nữa. Hôn ước. Long soái, ngài không sao chứ? Không sao. Nhưng tôi không hiểu, nếu Độc Sát Môn là do Từ gia, tại sao lại nhắm vào con gái tôi, Nĩu Nĩu? Hai nhà có thù oán gì sao? Sau khi Từ Nguyệt hủy hôn, chúng tôi chưa từng gặp lại. Chắc không tính là thù hận đâu. Cho dù có, thì cũng phải là tôi hận cô ta mới đúng. Xin lỗi Long soái. Bên trong Từ gia phòng thủ rất nghiêm ngặt, tôi vẫn chưa điều tra được gì ở đó. Nhưng bây giờ Thanh Sa cũng đến giúp tôi rồi. Tôi tin rằng sẽ nhanh chóng tìm ra manh mối. Cứ tiếp tục điều tra đi. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không đúng, nhưng nhất thời lại không nghĩ ra. Già rồi, vô dụng rồi. Ông nội, hoan nghênh ông đã đến. Mời vào nhà uống trà. Ta thật không ngờ, thằng nhóc ngươi cũng có chút bản lĩnh đấy. Bây giờ là đang định lễ nghĩa trước uy hiếp sao? Ông nội, không có nhiều mưu mẹo như vậy đâu. Trong lòng cháu và Thiến Tê, ông mãi mãi là ông nội của chúng cháu. Lâm Phong, đừng nịnh nọt nữa. Ta đến rồi. Ngươi nói thẳng muốn làm gì đi. Hắn ta còn có thể làm gì chứ? Không phải là muốn giữ thể diện sao? Hắn ta chính là thích cái này. Ông nội, chuyện gần đây ông thật sự đã làm sai, làm Thiến Tê rất đau lòng. Vì vậy cháu muốn hôm nay ông hãy nói lời xin lỗi cô ấy. Lâm Phong, Nhiếp Thiến Tê, các ngươi dám nói với ông nội như vậy sao? Lâm Phong, hay là thôi đi. Ông nội, trước khi đến đây hẳn ông đã nghĩ thông rồi chứ? Lão thân, xin lỗi người. Xin lỗi, Nhiếp tổng tài. Ông ơi, cháu cũng không muốn như vậy. Ông ngồi đi. Được rồi, thành vương bại khấu. Thua thì tôi không còn gì để nói. Người cũng đừng giả nhân giả nghĩa nữa.
Lâm Phong, giờ thì ngươi hài lòng rồi chứ? Các ngươi ép ông phải đích thân đến trước mặt các ngươi để xin lỗi. Thật là giỏi đấy. Ông là người hiểu chuyện. Thành vương bại khấu, 4 chữ này ngươi phải học cả đời mới hiểu được. Được rồi, nếu ông đã xin lỗi ngươi rồi thì mau bảo Thiến Tê hoàn tất hợp đồng của Vân Hải tập đoàn đi. Hợp đồng của Vân Hải tập đoàn giám đốc Hoắc đã gửi đến rồi. Đồ hỗn láo. Vậy còn gọi chúng ta đến đây làm gì? Là muốn xem trò cười của ta sao? Ông hiểu lầm rồi. Ông đừng hiểu lầm. Đây không phải là chúng cháu vừa mới chuyển đến biệt thự mới sao, nên muốn mời ông đến ở vài ngày. Nhiếp Thiến Tê, người muốn chọc tức ta vì ta không ở được biệt thự Vân Đỉnh Sơn Trang, phải không? Ông đừng lo lắng quá. Được ở biệt thự Vân Đỉnh Sơn Trang chỉ là bước khởi đầu của chúng cháu thôi. Sau này còn nhiều điều thú vị hơn nữa. Ngươi Lâm Phong, đừng giả vờ nữa. Chúng ta nước sông không phạm nước giếng, không đội trời chung. Đừng hòng chúng ta thay đổi cách nhìn về ngươi. Đúng, các người đối xử với ông như vậy. Từ nay về sau chúng ta không còn là người một nhà nữa. Nhị bá ông nội thật sự không phải như các người nghĩ đâu. Nhiếp Thiến Tê, đừng nói nữa. Ta muốn trục xuất ngươi khỏi gia tộc. Lâm Phong, đưa hợp đồng cho ta. Nếu đã vậy thì tôi nói thẳng luôn. Hôm nay gọi ông đến không chỉ để xin lỗi, có gì thì nói mau, có dám thì thả nhanh lên. Chính là muốn ông nhường chức gia chủ cho Nhiếp Thiến Tê. Cái gì? Hay cho Lâm Phong ngươi? Quả nhiên là lòng lang dạ sói. Ta còn tưởng ngươi muốn lợi lộc gì chứ, không ngờ lại dám tính kế cả gia tộc chúng ta. Lâm Phong, ngươi muốn chiếm đoạt cả Nhiếp gia làm của riêng sao? Tôi đã nói rồi, chuyện này tôi là người ngoài cuộc, tôi không cầu gì cả. Tôi chỉ muốn cho vợ tôi đòi lại công bằng. Gia chủ Nhiếp, nghĩ đến chuyện gì vui mà cười tươi thế? Ngay cả huynh cũng cười nhạo ta sao? Không phải cười nhạo. Thấy muội bây giờ vui vẻ như vậy, ta đã mãn nguyện rồi. Nói thật đấy hả? Cách đối xử với ông nội hôm đó tuy có hơi bất hiếu, nhưng mà thật sự rất hả dạ. Cuối cùng cũng trút hết được bao nhiêu năm đè nén trong người ta. Sau này ta sẽ làm cho muội vui vẻ mỗi ngày, không cho phép bất cứ ai làm hại muội, kể cả Nữu Nữu. Vợ tôi thật là ngây thơ. Nếu cô ấy biết cha mình bị mẹ lấy mạng, không biết có chịu đựng nổi không? Đúng rồi Lâm Phong, huynh có thể nói cho ta biết huynh và giám đốc Hoắc tập đoàn Vân Hải có quan hệ gì không? Sao ta lại thấy huynh giống như tổng giám đốc của họ vậy? Huynh nói gì họ cũng nghe theo. Sao lại là giống? Chẳng lẽ ta không thể là tổng giám đốc của tập đoàn Vân Hải sao? Sao có thể? Tập đoàn Vân Hải là một tập đoàn trăm tỷ. Hơn nữa họ thành lập đã rất lâu rồi, không thể có quan hệ gì với huynh được. Ta tạm thời giữ bí mật. Trong buổi tiệc tiếp đón tối nay, ta sẽ nói cho muội biết mọi chuyện. Huynh nói là tiệc tiếp đón của Triệu Đông Lai sao? Ta đưa thiệp mời cho Nhất Phong, ta không thể đi được. Vậy muội có muốn đi không? Dĩ nhiên là muốn rồi. Trong buổi tiệc tiếp đón tối nay, toàn là những nhân vật nổi tiếng trong giới kinh doanh. Hơn nữa còn có cả Triệu Đông Lai. Những người như vậy họ toàn là ông trùm kinh doanh tầm cỡ thế giới. Nếu có thể tiếp xúc với những người này, dù cho việc kinh doanh không có ích gì, thì đối với cá nhân ta cũng là một sự nâng tầm rất lớn. Được, vậy thì muội hãy chuẩn bị sẵn sàng, tối nay đi dự tiệc. Thật không vậy? Huynh đừng gạt ta đấy nhé, đừng làm ta mừng hụt. Ta gạt muội bao giờ chưa? Tối gặp. Lâm Phong, huynh không cần phải như vậy. Ta đối với cái gì mà gia sản chẳng có hứng thú gì cả. Chỉ cần lấy được cổ phần của cha ta là ta đã mãn nguyện rồi. Vợ ơi, em lương thiện như vậy làm sao có thể tồn tại được trong cái xã hội hỗn loạn này? Có câu không lấy của trời, trời chu đất diệt. Hôm nay tha cho chúng thì ngày mai chúng sẽ cắn ngược lại mình. Lâm Phong, nếu ta không đồng ý thì sao? Vậy thì để công ty họ Nhiếp phá sản, cả nhà họ Nhiếp tan nát, rồi ta sẽ cho Nhiếp Thiến Tê xây dựng lại một Nhiếp gia khác. Ngươi dám? Lâm Phong, người rốt cuộc lấy đâu ra tự tin như vậy? Hay là còn có thân phận khác? Tiệc đón tối nay, các ngươi sẽ có câu trả lời. Được rồi, ta sẽ giao vị trí gia chủ Nhiếp gia lại cho Thiến Tê. Cha, Từ tổng, mời ngài dùng trà. Đây là trà Long Tĩnh Tây Hồ, gia truyền nhà chúng tôi. Từ gia chủ,
Có muốn nếm thử miếng bánh gạo nếp này không? Đây chính là đặc sản của tiệm bánh trăm năm. Người bình thường không quen biết thì không mua được đâu. Hai vị đừng khách sáo. Lần này tôi mạo muội đến đây cũng không mang theo quà gì. Mong hai vị tha thứ. Từ gia chủ, ngài khách sáo rồi. Được phục vụ cho Từ gia là vinh hạnh của chúng tôi. Tôi thật không ngờ có một ngày lại được gặp mặt người của Từ phủ. Người Vân Thành đều biết tiếng tăm lừng lẫy nhất là Hà gia, giàu nhất là Lý Thiên Hạo. Nhưng ít ai biết rằng thực ra Từ gia mới là gia tộc quyền thế nhất. Thôi nào, đều là người một nhà thì đừng tâng bốc lẫn nhau nữa. Nói vào chuyện chính đi. Từ gia chủ, xin mời ngài nói. Chỉ cần chúng tôi làm được, chúng tôi tuyệt đối không từ chối. Nghe nói hai vị với con rể của các vị Lâm Phong quan hệ không được tốt lắm. Không chỉ là không tốt, mà là nước với lửa. Ta hận không thể băm tên phế vật đó thành 8 mảnh, ném xuống sông cho cá ăn. Đúng rồi, Từ tổng sao lại nhắc đến chuyện này? Bởi vì chúng ta có một mục tiêu chung, có thể hợp tác với nhau. Từ gia chủ, chẳng lẽ Lâm Phong cũng đắc tội với Từ gia các vị sao? Cái nên hỏi thì hỏi, cái không nên hỏi thì đừng hỏi. Vâng, tôi không hỏi nữa. Tôi nghe theo sự chỉ huy của các vị là được. Các vị chỉ cần ngăn cản Lâm Phong tham gia tiệc đón gió. Từ tổng, ngài không biết đâu, Lâm Phong căn bản không có tư cách tham dự tiệc. Hiện tại, duy nhất một tấm thiệp mời đang ở trong tay tôi. Ngươi lầm rồi, hắn nhất định sẽ tham gia tiệc của Triệu Đông Lai. Hơn nữa, hắn chắc chắn sẽ vào. Từ gia chủ, sao ngài lại chắc chắn như vậy? Thôi được, nói cho các người cũng không sao. Tối nay, sự thật sẽ phơi bày. Các người có biết nhân vật bí ẩn mà Triệu Đông Lai tiếp đón tối nay là ai không? Là ai? Chiến thần Bắc Cảnh. Giật mình chứ? Đó chính là người đứng dưới một người trên vạn người, Chiến thần Bắc Cảnh đại nhân. Thế nhưng Chiến thần Bắc Cảnh này tại sao lại giáng lâm đến Vân Thành nhỏ bé của chúng ta? Tôi chỉ tra được Chiến thần Bắc Cảnh có chút quan hệ với Lâm Phong, nhưng hình như có người cố tình che giấu. Tôi cũng không tra được nữa. Nhưng một người trên trời, một người dưới đất thì có quan hệ gì chứ? Chẳng lẽ Lâm Phong này từng làm lính ở dưới trướng Chiến thần Bắc Cảnh? Đúng, Lâm Phong biến mất 5 năm, chắc chắn là đi Bắc Cảnh làm lính rồi. Đúng, tôi cũng nghĩ vậy. Tôi đoán chức vị của Lâm Phong có thể khá cao, thậm chí có khả năng làm việc bên cạnh Chiến thần đại nhân. Cái gì? Nếu Lâm Phong là nhân vật ẩn mình kia, vậy chúng ta sẽ tiêu chắc. Không thể nào. Nếu Lâm Phong thật sự làm việc bên cạnh Bắc Cảnh đại nhân, thì sao lại nhu nhược như vậy, còn cam tâm ở rể nhà chúng ta? Phân tích không tồi. Lâm Phong chắc không phải là người có chức vị quá cao, có lẽ chỉ là một chức văn phòng thôi. Mà các ngươi cũng đừng lo, ngoài Chiến thần Bắc Cảnh ra, không ai lọt vào mắt Từ gia ta. Tại sao ngài vẫn muốn ngăn cản Lâm Phong tham gia tiệc chào đón? Ta đã nói, không nên hỏi thì đừng hỏi. Vâng, Từ tổng, tôi biết rồi. Từ gia chủ, rốt cuộc Chiến thần Bắc Cảnh là ai? Hắn tên gì? Hắn họ Long, tên Soái, gọi là Long Soái. May mà không gọi là Lâm Phong. Long Soái đã xác định rồi, kẻ hạ độc tiểu thư nhà ta chính là Tôn Lập Mai. Xem ra ta thật sự cần phải gặp nhạc mẫu rồi. Con rể, con tới rồi, mau cứu ta ra ngoài. Con rể, sao con biết ta ở đây? Con với đám người này là cùng một ruột sao? Ngươi cấu kết với Nhiếp Quốc Đào, hãm hại Nhiếp Quốc Lương. Ta sẽ nói với Nhiếp Thiến Tê xử trí ngươi thế nào. Ta mặc kệ, đều do nàng ấy quyết định. Nhưng mà chuyện hạ độc con gái ta tuyệt đối không thể bỏ qua. Người rốt cuộc là ai? Ta hỏi ngươi, Từ gia cho ngươi lợi ích gì mà khiến ngươi nhẫn tâm ra tay với chính cháu ngoại của mình? Bọn họ cho tôi tiền, nói là con nít không sao đâu,
Ngủ 2 ngày là tỉnh. Kẻ cho ngươi tiền tên gì? Từ Hạo Vĩ sao? Hắn nói hắn họ Từ, nhưng không nói tên. Nhưng tôi đã gặp hắn rồi. Tôi nhất định nhận ra hắn. Dù sao thì ngươi cũng là mẹ ruột của Thiến Tê. Ta cho ngươi thêm một cơ hội. Có thể nắm bắt được hay không là do chính ngươi. Nhiếp tiểu thư, trợ lý Ngô Thiên, sao lại là anh? Tôi đến đón cô, tham dự tiệc tiếp đón. Tôi phải đợi Lâm Phong. Long, Lâm tiên sinh đã đi rồi. Anh ấy nhờ tôi đến đón cô. Được rồi. Ông nội, thật trùng hợp, mọi người cũng đến. Đúng là trùng hợp, nếu không phải nhờ tấm thiệp mời của ngươi, bây giờ tôi vẫn còn ở nhà ngủ nướng đấy. Đúng vậy, để cháu dìu ông vào. Nhiếp Thiến Tê, cô thật vô sỉ. Bản thân không có thiệp mời, còn muốn lợi dụng thiệp mời của chúng tôi. Tôi đã nói sao lại giả tạo thế này. Thì ra là không có thiệp mời nên không vào được. Nhiếp Thiến Tê, đừng tưởng bây giờ cô là gia chủ, lại còn là tổng giám đốc công ty. Tôi nói cho ngươi biết, hôm nay sẽ không dẫn ngươi vào đâu. Xin lỗi, một tấm thiệp mời chỉ được vào một người. Chúng tôi đều là người nhà, chỉ có một tấm thiệp mời. Thông cảm một chút. Không được, đây là quy định. 3 người các người chỉ được vào một. Không vào thì rời đi. Đừng có đứng đây chắn đường, ảnh hưởng đến các quý khách khác. Thư mời này là tôi có được. Tôi vào. Vào cái gì mà vào? Con trẻ măng thế này. Hay là để cha vào, giao lưu với người bên trong, có lợi cho con. Hai người cãi nhau cái gì? Có nhiều người quen bằng tôi không? Tôi vào là được rồi. 3 người các người làm rối loạn trật tự yến tiệc, cút hết đi, ai cũng không vào được nữa. Ông nội, bao nhiêu năm nay ông vất vả rồi, cháu dẫn mọi người vào. Tôi còn chẳng vào được, người vào được sao? Nhiếp Thiến Tê, hôm nay nếu có thể dẫn 3 người vào, tôi sẽ quỳ xuống gọi người một tiếng Hảo tỷ tỷ. Đi thôi. Vừa rồi hình như có người nói gọi tôi là Hảo tỷ tỷ. Thật không hiểu nổi, Nhiếp Thiến Tê này khi nào lại có mặt mũi lớn thế nhỉ? Phải đó, cô ta không có thư mời mà lại có thể đưa 3 chúng ta vào được. 3 chúng ta có thư mời lại không vào được. Còn nữa, tên bảo vệ đó thật là khốn nạn, chó mắt xem người thấp. 2 đứa bây đúng là đồ bỏ đi. Giờ thì biết năng lực của một gia chủ rồi chứ. Nhiếp Thiến Tê bây giờ đại diện cho cả Nhiếp gia chúng ta, nên cô ấy mới có đặc quyền này. Cha yên tâm, vị trí gia chủ sớm muộn gì tôi cũng đoạt lại. Câu này e là ngay cả chính con cũng không tin. Từ tổng ngài đến rồi, Từ tổng ngài đến rồi, mời ngồi. Lâm Phong xác nhận không đến được rồi chứ? Yên tâm đi Từ tổng, thư mời của hắn ta vẫn còn ở chỗ tôi. Vậy thì tốt. Lát nữa chúng ta cùng chờ xem thân phận thật sự của Bắc Cảnh Chiến Thần đại nhân nhé. Anh thật vô sỉ, dùng cách này ngăn Lâm Phong tham gia yến tiệc. Tôi không muốn lúc này xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn. Sẽ đợi tiệc tiếp đón kết thúc, tôi sẽ lập tức bắt hắn. Trận hỏa hoạn năm đó ở Lâm gia cháy sạch sẽ như vậy, thật sự là do anh phóng hỏa sao? Em ít nói thôi, em cũng không còn nhỏ nữa. Tuy em không coi trọng tên phế vật đó, nhưng anh cũng không cần thiết diệt cả nhà người ta chứ. Không ép một lần, làm sao biết lão già đó còn giấu giếm bí mật gì khác nữa không? Anh đã có được bí mật trường sinh bất lão của Lâm gia rồi, anh còn chưa thỏa mãn sao? Thỏa mãn? Không phải đang đợi Lâm Phong, cả nhà 3 người đủ mặt. Ta đây sắp trường sinh bất lão rồi. Từ gia chủ, nhìn ngươi ấn đường phát thanh, e rằng mạng sống chẳng còn bao lâu. Họ Từ kia, mối thù máu mủ của cha mẹ ta, hôm nay phải báo. Long soái, tôi đã điều tra ra chân tướng vụ diệt môn Lâm gia 10 năm trước. Nói mau. Chính là Từ gia đứng sau giật dây. Nghe nói Lâm gia các ngươi đời đời kiếp kiếp giữ bí mật trường sinh bất lão, chỉ vì lời đồn đại hư vô ấy mà ra tay với bằng hữu nhiều năm. Từ Hạo Vĩ quả là kẻ máu lạnh. Hắn lấy phương thuốc cướp được từ nhà ngươi, dùng lên cha mẹ hắn. Kết quả cha mẹ hắn trúng độc mà qua đời. Sau đó hắn mới lên làm gia chủ Từ gia. Dù có độc ác đến đâu thì hôm nay cũng là ngày giỗ của hắn. Mẹ lại đây ngồi với con đi.
Lâm Phong, ngươi trà trộn vào đây bằng cách nào? Tin ta sẽ sai bảo vệ tống cổ ngươi ra ngoài không? Tôi cũng không biết. Chẳng hiểu sao lại vào được. Dạo vừa thôi, cả ba chúng tôi suýt nữa bị bảo vệ chặn lại, vậy mà ngươi lại dễ dàng vào được. Lâm Phong, ngươi còn nhớ ta không? Đáng lẽ đã quên rồi. Tình cờ hôm nay lại nhớ ra. Dẻo miệng. Ngươi cứ thế mà nói chuyện với con gái sao? Cần gì phải nói với ngươi chứ? Ta đúng là nhìn lầm ngươi rồi. Tuy bản chất ngươi vẫn là tên phế vật, nhưng hôm nay ngươi có thể đến được đây cũng đủ để ngươi về kể lể cả đời rồi. Cút nhanh đi, Từ Nguyệt. Ngươi có phải thấy ta có vợ đẹp, con gái ngoan ngoãn, lanh lợi, nên ghen tị rồi chứ gì? Hối hận vì năm xưa đã hủy hôn với ta chứ gì? Mơ đi. Phế vật trung quy vẫn là phế vật. Em gái, ta dạo này vẫn luôn quan sát Lâm Phong. Hắn ta chỉ là một tên phế vật. Ở nhà chỉ biết giặt quần lót cho vợ, lau sàn nhà. Địa vị của hắn ở nhà họ Nhiếp còn chẳng bằng một con cờ hó giữa cửa. Chuyện này ta làm chứng được. Bọn ta coi hắn như một cờ hó sai bảo vậy. Vậy còn bây giờ, ngươi nghĩ trong mắt ta và Thiến Tê, ngươi có đáng giá bằng một con cờ hó không? Lâm Phong, ngươi rất kiêu ngạo hả? Ngươi có biết Lâm gia các ngươi là bị diệt như thế nào không? Ngươi cứ hưởng thụ tiệc tiếp đón này đi. Đợi tiệc xong, ta sẽ đưa ngươi đi gặp cha mẹ ngươi. Tôi cũng nghĩ vậy. Lâm Phong, ngươi căn bản không xứng ngồi với ta. Cút đi. Không xứng thì mời Lâm tiên sinh ngồi cùng bàn với tôi. Ngươi là ai? Gây rối gì thế? Đi chỗ khác. Anh bạn, vì một Lâm Phong mà đắc tội nhiều nhân vật nổi tiếng Vân Thành vậy. Đáng sao? Ngươi là cái thá gì? Xem ra yêu cầu cuộc sống ở Vân Thành này thật thấp kém. Triệu Đông Lai chủ tịch, ngài đến rồi. Không kịp ra đón ngài, xin đừng trách. Triệu tổng, Lâm Phong này là con rể ở rể nhà tôi. Sao ngài lại mời hắn ta? Bởi vì con rể ở rể nhà các ngươi, Lâm Phong chính là thống soái Tam Quân, Bắc Cảnh chiến thần. Cái gì? Lâm Phong là Bắc Cảnh chiến thần? Sao có thể như vậy được? To gan, phàm là kẻ nào dám sỉ nhục Long soái chúng ta, tội đáng ngủm vạn lần. Lâm Phong, anh thật sự là Bắc Cảnh chiến thần sao? Sao tôi có chút không dám tin. Vợ ơi, anh đã nói với em rồi, anh sẽ không bao giờ lừa em. Chiến thần đại nhân, trước đây tôi có mắt như mù, đắc tội với ngài, mong ngài đừng trách tội. Có câu, người không biết thì không có tội. Nhiếp Quốc Đào 20 năm trước đã làm gì, ông không biết sao? Hôm nay còn muốn sống sót sao? Ngài nói gì? Tôi không hiểu. Mọi người xem kìa, chiến thần muốn lấy mạng người rồi, chiến thần muốn tàn sát kẻ vô tội rồi. Ngươi không có gì muốn nói sao? Lâm Phong, anh đừng nhắm vào mẹ ta. Vợ ơi, anh vốn định giấu chuyện này, nhưng như vậy thì bất công với em. Với người cha đã khuất của em càng bất công hơn. Cái gì? Chuyện này còn liên quan đến cha ta sao? Ngươi còn không thành thật khai báo. Đừng nói. Không thể nói. Thiến Tê, xin lỗi. Mẹ xin lỗi con. Mẹ, rốt cuộc chuyện này là sao? Ba con là do mẹ hãm hại. Nhiếp Quốc Đào, hắn quyến rũ mẹ, cho ba con uống thuốc độc mãn tính. Hắn muốn làm gia chủ. Vợ ơi, đừng lo, anh sẽ xử lý. Chồng, dù sao họ cũng là người nhà của em. Nhiếp Quốc Đào tử, Tôn Lập Mai Sinh. Dẫn theo ông già, đi theo tôi. Anh rể, em sai rồi. Em không biết anh là chiến thần Bắc Cảnh. Em vợ, sau này sẽ không làm phiền anh rể nữa chứ? Không dám, em không dám nữa rồi. Anh rể cũng sẽ không làm phiền chị mình nữa chứ? Tôi nhớ là ngươi vẫn chưa thừa nhận địa vị gia chủ của chị ngươi. Chị, em sai rồi, chị tha lỗi cho em. Chị mới là gia chủ. Chị là chị ruột của em. Từ Hạo Vĩ, món nợ của chúng ta cũng nên tính toán lại rồi. Lâm Phong, ngươi quả nhiên là chiến thần Bắc Cảnh.
điều ta luôn lo lắng cuối cùng đã thành sự thật. Ngươi cũng có chút tự biết mình. Thành thật khai báo chuyện năm xưa. Khai báo? Có gì mà khai báo? Nhà các ngươi nắm giữ bí quyết trường sinh bất lão. Cho dù ta không ra tay, cũng sẽ có kẻ khác ra tay. Năm đó ngươi phế vật như vậy, ngay cả muội muội ta cũng không thèm để ý đến ngươi. Ngươi có năng lực gì mà bảo vệ ngươi nha? Lâm Phong, năm đó là ta sai rồi. Ta nhìn lầm ngươi. Có thể cho ta thêm một cơ hội không? Chúng ta có thể tái hôn. Tự Nguyệt, tuy rằng sự ra đi của cha mẹ ta năm xưa không liên quan đến ngươi, nhưng hiện tại ta đã có vợ và con gái rồi. Cô đừng si tâm vọng tưởng nữa. Tôi sai rồi. Từ Hạo Vĩ, còn không quỳ xuống chịu trói. Lâm Phong, tuy ngươi là chiến thần Bắc Cảnh, nhưng đây là Vân Thành, địa bàn của ta. Ta định đoạt. Người đâu? Nếu ta đã đoán được ngươi có thể là chiến thần Bắc Cảnh, làm sao lại không chuẩn bị trước? Hôm nay chỉ cần lấy mạng ngươi, vào ngày mai Bắc Cảnh chiến thần sẽ là người khác. Ngươi cứ tự tin như vậy sao? Đương nhiên rồi. Theo ta được biết, ngươi hình như chỉ mang theo 2 tên thuộc hạ này. Thật là đang tìm đường tử. Thanh xà Long Mũ, hãy đem đầu lâu của Từ Hạo Vĩ tới lễ trước mộ phần cha mẹ ta. Vâng. Phu quân, Từ Hạo Vĩ mang theo rất nhiều người đến đây. Thanh xà tỷ tỷ sẽ không sao chứ? Yên tâm đi. Cả hai người họ đều là từ núi thây biển máu mà ra. Chuyện này chỉ là chuyện nhỏ. Phu quân, bao nhiêu năm qua chàng vất vả rồi. Xin lỗi chàng, trước đây thiếp vẫn luôn hiểu lầm chàng. Thế tử, ta yêu nàng, gả cho ta nhé. Thiếp đồng ý. Ba ơi, kết hôn có quà không? Sao không tặng quà cho mẹ? Đã tặng cho 2 người rồi. Ở đâu? Sao con không thấy? Ba muốn tặng cả thiên hạ cho 2 người. Người thương yêu nhất của ta.